Xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ bắt đầu với một vài cái tiêu chí tư liệu mình đã gửi cho các bạn từ hôm trước. Đó. Và chúng ta có thể làm những cái sản phẩm cho Gold, đúng không? Sau đó thì chúng ta có thể tìm những cái tư liệu khác và chúng ta có thể làm những cái thiết kế khác được nha. Ok, thì hôm nay thì mình sẽ mở cho các bạn một vài cái cho các bạn xem nhá. Việc đầu tiên là mình sẽ tạo ra một cái file. Các bạn có thể tạo ra một cái file mới. Cái file này thì mọi người có thể để cho mình một chiều là 600 và một chiều 700 đi. Và một chiều thì mình sẽ để là 1200 và tất nhiên là mình sẽ để cho nó là 150. Đó. Và kiểm tra từ đầu xuống cuối thì các bạn để ý cho mình ở đây nó sẽ có giá trị như sau là tên, thứ hai kích thước treo chiều nằm ngang, kích thước treo chiều nằm dọc. Và cái này nó sẽ thiên về những cái giá trị khi các bạn thiết kế như là poster, các bạn thiết kế về những sản phẩm như là có thể là thiên về cái giá trị standee. Nếu bạn cho dài hơn, ví dụ cái này không phải 1200 nữa mà cái này là 1500 thì các bạn nhớ là chúng ta sẽ thiên về cái câu chuyện là standee. Và standee nó có 60m6 và 80m8 nhé, các bạn nhớ nhá. Và ra ngoài thị trường thì nó sẽ có những hệ thống về cái chân chữ X hoặc chân giấy nó đã bán sẵn rồi, chúng ta chỉ việc thiết kế xong và chúng ta chỉ việc in xong rồi các bạn lắp vào là xong được rồi nhá. Rồi sau khi đã làm ra cái thông số và kiểm tra rất là kỹ thì các bạn sẽ nhảy pixel cho tôi và tôi ấn vào clip và lúc này thì chúng ta sẽ tạo ra một cái phiên bản về cái thiết kế của chúng ta như thế này. Trong quá trình khi làm thì bây giờ thì mình sẽ tắt bỏ một số thứ đi bởi vì nó đỡ cho được việc ảnh hưởng nhá. Các bạn nhớ nhá, tôi sẽ ấn tắt đi hết, được chưa? Rồi Zalo cũng tắt luôn nha, Zalo cũng tắt luôn. Tất nhiên là chúng ta sẽ có những cái tôi sẽ tắt thông báo đi và tôi sẽ tắt bỏ như thế này đi, được chưa? Để cho nó nhẹ, được chưa? Có một số bạn khi mà học về thiết kế cái bài hôm trước ấy, mình có giới thiệu cho các bạn biết là các bạn hãy xem những cái đoạn mà mình quay lại cho bạn rất kỹ là bạn muốn tìm được một phông nào đó sau này thầy Khánh sẽ không cung cấp nữa. Mà các bạn tôi đã dạy cho các bạn cái phương pháp để tìm rồi. Phông nào cũng có thể tìm được qua cái My Phông. Và khi tìm được phông chữ đó thì các bạn sẽ copy cái từ của cái phông chữ đó và các bạn search lên cho Google cho tôi là download phông chữ tên của cái tên phông đó và từ miễn phí bằng tiếng Anh là các bạn sẽ tìm ra. Và tìm ra rất là dễ, mình còn chỉ cho các bạn về cái đa phông rồi, đúng không ạ? Ok, và chúng ta luyện tập với cái đấy thì sau này chúng ta sẽ làm chủ được cuộc chơi chứ không phải lúc đó là chúng ta sẽ phải gọi cho bất cứ ai cả nha. Rồi, hôm nay thiết kế cho sản phẩm Gold thì chúng ta sẽ có một cái nền tảng như sau là Canson Home. Hôm trước có một bạn thì làm về cái chai nước, tí thì mình sẽ xử lý sau, nhưng mà các bạn làm chai nước thì chọn cái chai nó phải đẹp đẹp một tí, chọn chai nước xấu quá và xử lý những cái màu sắc này nó chưa được ổn lắm. Đỏ đặt trên nền xanh là khó nhá, các bạn nhớ nhá. Rồi bây giờ thì tôi sẽ chọn cho nó đến một cái sản phẩm như sau. Trong đây thì nó có sản phẩm xe thì tôi sẽ tính sau. Còn hôm nay thì chúng ta sẽ thiết kế về sân Gold. Sân Gold của chúng ta nó nằm ở đâu? Ok, tôi sẽ kéo xuống phần ổ E. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đến phần thư viện ảnh. Các bạn nhớ nhá, tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh. Và tôi sẽ chọn cho nó một cái thiết kế về sân Gold để cho các bạn. Ok, chúng ta sẽ kiểm tra lại là cái sân Gold của chúng ta là cái gì đây. Các bạn nhìn thấy chưa? Chuẩn bị tư liệu rất là kỹ, từ người đến logo đến các thứ là phải chuẩn bị. Và sau khi chuẩn bị xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là tôi có một cái nền tảng về cái hình ảnh và chúng ta có thể nhân rộng nó ra. Đấy nhá, ảnh này là nhân rộng ra bằng cách nào nhá. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn cho các bạn một cái phương pháp như sau. Ví dụ, cái này thì chúng ta sẽ bật lên thì nó nằm một cái thảm cỏ rất là dài. Các bạn nhìn không? Đó, mục tiêu của tôi là tôi làm cái thảm cỏ này đấy. Đó. Và cái thảm cỏ này thì các bạn nhớ cho tôi một tí là chúng ta lập ra một layer mới. Chúng ta cắt không có nền rồi nhá. Ok, mọi người có biết là làm thế nào để nó dài cái này ra không ạ? Các bạn ơi, các bạn có biết làm sao để cho nó dài ra không nhá? Cả nhà ơi.
Cái này thầy ơi, cái này có phải thầy khoanh vùng xong rồi chọn cái field content gì đúng không ạ? Đây nha, thôi thì tắt bỏ cái này đi, làm từ cái cái mộc mạc tí. Đây đây là một cái ảnh và chúng ta sẽ phải cắt cái ảnh này ra bằng cách nào đó. Nó rất là đơn giản như này thôi, các bạn có thể chọn vào cái Quick Selection Tool và chọn vào đây, các bạn khoanh ra như thế này. Đấy, cũng là một cái cách đó. Chạy sang bên tay trái, và sau khi đã làm xong thì các bạn chỉ việc ấn vào biểu tượng là Ctrl G thôi. Ctrl G nên là tự khắc nó có được cái điều mà các bạn mong muốn, và lúc này các bạn xóa cái cũ đi. Sau khi xóa cái cũ xong thì các bạn nhớ một điều cho tôi là chúng ta sẽ按Ctrl Y ngắn để xem cái của chúng ta đang là 1400 đấy. Các bạn có thấy kinh chưa? Cảnh nó khá to nên là tôi sẽ để là 1000 thôi để cho nó nhẹ. Rồi, sau khi mà đã chọn xong thì các bạn dùng cái công cụ C là cái công cụ crop này, và chúng ta mở rộng cái khung hình nó dài nhỉ. Đó, thế thôi. Rồi, bây giờ thì nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chuột phải chọn vào biểu tượng, nhìn thấy chưa? Và chúng ta giữ phím Command, chúng ta copy sang bên này. Thế thì chúng ta có 2 miếng rồi. Các bạn có nhìn thấy 2 miếng chưa? Sau khi đã có 2 miếng xong thì các bạn sẽ để ý cho tôi là ở khe giữa này nó có cái vệt này. Các bạn nhìn thấy nó có cái vệt này, nó không được ổn lắm thì chúng ta có thể dùng qua mặt nạ. Và cái nguyên tắc mặt nạ thì tôi đã dạy rất kỹ rồi. Chúng ta chỉ việc chọn vào phím Gradient hoặc là dùng một cái bút B. Bút B đó thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút, đó là bút thường nha. Và bút thường xong thì các bạn sẽ phải chọn cho tôi một cái bút đầu nhòe nha. Rồi, sau khi đã chọn bút đầu nhòe xong thì bạn hãy tô vào chính xác vào vị trí của cái bút. Hãy kiểm tra thông số của bút. Ở phía trên cho tôi thanh thuộc tính, Normal là chế độ không hòa trộn, Opacity là 100%, chữ Follow là 100%, Smooth là 10. Đó, tất cả mọi thứ đều ổn định. Và lúc này thì nguyên tắc của cái mặt nạ của chúng ta là gì? Dùng màu đen nên tôi chọn màu đen. Màu đen tô qua đến đâu thì cái hình nó sẽ mất đến đấy, nên là chúng ta phóng to lên tô này, các bạn nhìn chưa? Đó, thế là mất rồi. Và lúc này thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ nối liền với nhau. Và tương tự như vậy thì tại sao tôi lại không chọn cả hai? Tôi ấn vào Ctrl E. Sau đó tôi lại là thu nhỏ lại, tôi lại dùng cái phương pháp này, giữ phím Alt, tôi lại copy cái phiên bản này ra làm thứ hai. Rồi, sau khi đã có phương án số 2 xong thì bạn này cũng tương tự như vậy, tôi lại chọn mặt nạ, tôi lại chọn vào bút B và tôi lại kéo vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy không ạ? Sau khi tôi kéo xong thì tôi đã có được miếng thứ hai. Tôi lại chọn vào đối tượng layer dưới và layer trên và ép nó lại thành một bằng Ctrl E. Rồi, sau khi Ctrl E xong thì chúng ta lại dùng phím V và giữ phím Alt lại copy sang phiên bản tiếp theo. Và với phiên bản này thì các bạn cũng tương tự như vậy, bạn này lập ra một cái mặt nạ, dùng bút B tô vào vị trí. Thế là lúc này thì các bạn nhìn thấy tôi đã có được một cái thảm cỏ rất là dài. Và tôi ép cả hai bằng Ctrl E này, tôi cho các bạn xem này, cái miếng cỏ tôi này rất dài. Đó. Và sau khi đã dài xong như này thì các bạn nên để ý cho tôi một tí là bây giờ sau khi cắt bằng cái gì nhỉ? Quick Selection Tool này, rồi cắt bằng pháo hoa này, nên thường tất cả những cái rìa cạnh của đối tượng của chúng ta nó hay gặp một cái vấn đề như sau. Một, nhìn nhá. Một là các bạn sẽ bị màu trắng, nên là tôi sẽ lập ra một layer mới cho các bạn. Và tôi sẽ đổ một cái màu xanh đậm cho các bạn và cho xuống dưới layer của thảm cỏ nhá, bằng Ctrl hoặc vuông bên tay trái. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình này của chúng ta có vấn đề. Các bạn có nhìn thấy chỗ này màu trắng của tôi chưa? Đó. Với cái kiểu màu trắng này thì làm thế nào để cho nó biến mất, để nó trở thành một cái màu khác? Thì các bạn có hai sự lựa chọn. Bạn có thể chọn thẳng trực tiếp từ màu trắng cũng được. Hoặc các bạn nhớ cho tôi một điều rằng là lúc này chúng ta có thể chọn vào vị trí và chúng ta tô vào vị trí ở phần phía dưới bằng cách như sau. Nhìn nhá, lập ra một layer mới. Thứ hai là các bạn sẽ chọn vào bút Y ngắn và chỉ thẳng vào đây cho tôi lấy màu đậm. 3 là dùng bút B và tô lên. Trong trường hợp này tôi thì các bạn tô thoải mái rồi đấy. Tô như này thì các bạn sẽ thấy là đó thì nó là hết màu trắng rồi. Thì tô vào đây. Tô vào đây. Đó, tô vào đây. Thế là cái màu trắng của chúng ta biến mất.
Nhưng thực tế là các bạn sẽ nhớ một điều rằng là Photoshop là một trong những cái ánh trăng lừa dối, và cái vấn đề là khi làm cho khách hàng thì các bạn cũng đừng bao giờ giá trị là các bạn phải view lên cho khách hàng xem mà đấy anh thấy không, em làm này là thực ra bản chất là như thế này người ta cũng chả cần biết đâu ạ. Cái quan trọng nhất là người ta nhìn vào thấy ổn thỏa mọi thứ, khi phóng lên không bị lỗi gì là ok rồi. Chứ đừng có làm như thế thì nó sẽ rất là khó cho các bạn nha. Đấy, tôi dùng bút bê chọn đúng màu tôi tô thẳng trực tiếp. Và thế tại sao lại thầy không học, thầy không cho cái bút nó giống như cái cỏ được không ạ, thì nó sẽ đẹp hơn. Đúng rồi, chúng ta đã học bút đâu. Đây là tôi đang nói cho các bạn biết là xử lý bằng những cái công cụ rất là cơ bản của cái bút mà hôm trước chúng ta đã vô tình gọi là học thêm trong giá trị từ bài trước. Đấy, các bạn nhìn chưa? Và các bạn nhớ một điều rằng là hồi xưa tôi đã từng dạy những cái Photoshop và Illustrator là tôi phải một vài tháng mới hết được chương trình, các bạn biết không? Mà còn không hết nổi ấy. Đó. Và lúc này sau khi đã đưa lên thì các bạn sẽ dùng công cụ phím V cho tôi và đẩy lên đây. Đấy, thì các bản chất nó như này này. Và lúc này chúng ta dùng Ctrl+G. Ctrl+G là chui vào trong. Và sau khi chui vào trong thì tôi sẽ chọn đối tượng dưới và tôi kéo từ bên này nó còn thiếu tí này này thì tôi sẽ tô tiếp B, tô tiếp cái này ở đây. Rồi, bên này cũng tương tự như vậy, tôi lại chọn cả hai và tôi dịch chuyển vào V và kéo sang bên này. Ấy, nó còn thiếu cái này này, B. Lúc này tôi chọn vào đây ở phía trên của thảm cỏ là cái màu đậm này này, B, và tôi tô nốt như này. Đấy, nó chỉ đơn giản như vậy thôi. Và sau khi mà đã lựa chọn xong thì các bạn có rất nhiều sự làm cách làm khác nhau. Và sau khi đã làm xong tôi thấy là nó khá ổn rồi thì tôi có thể được quyền là chọn vào cả hai và ép nó thành một nha. Ctrl E là ép để thứ nhất là nó nhẹ, và thứ hai thì tôi có thể áp dụng được cái thiết kế của tôi. Và các bạn nhớ một điều rằng là trong lần này thì chúng ta sẽ áp dụng một cái thứ cực kỳ quan trọng. Ok, lúc này các bạn sẽ chọn vào phương pháp dùng V và kéo thẳng trực tiếp đối tượng này sang file thiết kế của chúng ta là một cái hình thảm cỏ. Các bạn có nhìn thấy không ạ? Nó rất là dài khủng khiếp luôn. Và lúc này thì cái này không cần thiết nữa thì các bạn có thể tắt đi hoặc các bạn có thể lưu lại, bởi vì các bạn có thể thiết kế cho Euro bóng đá gì đó thì các bạn thấy là cái này hữu dụng thì giữ lại cái file không có nền này, nó sẽ dùng cho lần sau. Còn nếu không thì tôi sẽ tắt đi, tôi cũng không cần nữa, tôi đã có rồi. Rồi, sau khi sang bên này thì các bạn để ý cho tôi một cái thứ rất là quan trọng. Bây giờ thì chúng ta sẽ làm nhá. Các bạn nhìn này. Lúc này trước khi làm thì các bạn hãy chuột phải chọn vào Convert Smart Object. Có nghĩa là tại sao lại dùng cái này? Và cái này nó có tác dụng gì? Bởi vì là khi mà các bạn ấn vào Convert Smart Object thì phóng to và thu nhỏ đối tượng nó sẽ không bị vỡ hình nha. Ví dụ có nhiều người thu nhỏ cái hình ảnh xuống, xong rồi thấy chưa nghĩ lại cầm cái ảnh to kéo ra thì ngay lập tức nó sẽ bị vỡ hình, nó bị mờ hình. Nên để tránh trường hợp đó thì các bạn hãy Convert Smart Object cho tôi. Và cũng giống như là cái Convert Smart trước thì các bạn có thể bẻ cong được đối tượng nhá. Các bạn nhìn chưa? Convert Smart Object. Và sau khi Convert Smart Object xong thì các bạn nhìn này, tôi cái file tôi rất là dài, tôi có thể đặt vào vị trí như thế này. Đó. Và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl T thì nó dài khủng khiếp. Và lúc này thì các bạn có thể chọn cho nó là vị trí là có 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm và 4 điểm. Bạn có thể chọn 4 điểm bằng cách nào? Chúng ta chọn vào Warp. Trong phần Warp của chúng ta nó sẽ có một cái giá trị như sau cho các bạn. Đó là biểu tượng Default và các bạn sẽ chọn vào Custom, là có nghĩa là chọn theo ý đồ của các bạn. Và lúc này các bạn có thể chọn 3. Chọn 3 thì ngay tức nó sẽ có 3 điểm cho các bạn. 1, 2, 3 và lúc này chúng ta ấn OK. Đó, các bạn có nhìn thấy điều đó. Và chúng ta có thể Ctrl Z lại nha. Các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn cho các bạn xem. Chọn đây. Được chưa? Lúc này chúng ta sẽ ấn vào giá trị là số 2 chẳng hạn như thế này. Và chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng số 2 như thế này. Thì các bạn nhìn thấy không ạ? Thì ấn vào đây thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi chỉ có 2 cái điểm thôi. Được chưa? 1, 2. Đấy. Thì tùy theo tính chất của các bạn. Ví dụ bạn tích lại một lần nữa vào đây. Tôi sẽ chọn vào cái này là 3 chẳng hạn. Được chưa? Tôi ấn OK. Được chưa? Đây là ngang. Vậy thì cái ngang mà chúng ta không cần nhiều lắm thì các bạn có thể được quyền điều chỉnh nó. Ví dụ cái này là 2 thôi. Và cái này thì tôi sẽ để là 3. Các bạn nhớ. OK. Và sau khi đã chọn 3 xong thì cái cách sử dụng nó rất là đơn giản thôi. Những cái đầu điểm chốt này được quyền bẻ cong các đối tượng được. Nên các bạn sẽ dùng cái phương pháp, đây là cái chuột trắng này, các bạn nhìn chưa? Ngay tức nó sẽ nhanh. Và để muốn chọn được tất cả túm cái đầu điểm này thì bạn giữ phím Shift giúp tôi quét qua. Thì ngay tức nó sẽ có cái chốt đầu điểm này thì các bạn sẽ cầm đầu điểm này bạn kéo vào đây cho tôi.
Rồi, sau khi đã chọn lựa xong bẻ cong này thì bạn này giữ tích vào màn hình cho tôi cái. Sau khi tích xong thì các bạn nhớ cho tôi này giữ shift và bạn quét qua điểm này. Lần thứ hai thì bạn hãy cầm điểm này kéo vào đây. Đó, thì các bạn nhìn thấy chưa? Và tích vào đây, chúng ta lại giữ shift và chúng ta lại kéo xuống đây. Đấy. Lựa chọn của chúng ta là có rất nhiều kiểu nha. Rồi, ok. Và lúc này chúng ta giữ shift, chúng ta lại quét qua đây. Và quét qua thì các bạn nhớ cho tôi là nó có rất nhiều kiểu lựa chọn. Ví dụ chúng ta quét vào giữ shift, chúng ta quét đây. Bạn muốn xoay, bạn ra góc này, bạn xoay cái thì tự khắc nó sẽ xoay cho các bạn. Nhìn thấy chưa? Rồi, cũng tương tự như vậy, chúng ta giữ shift, chúng ta quét qua đây và chúng ta có thể được tuyến xoay theo chiều mà chúng ta mong muốn. Rồi, cũng tương tự như vậy, chúng ta giữ shift, chúng ta quét qua xuống dưới, chúng ta dịch chuyển xuống dưới. Được chưa? Rồi, ok. Và cũng tương tự như vậy. Đấy. Thì các bạn nhìn thấy không ạ? Chúng ta sẽ chọn vào đây, có thể là giữ shift nhé. Giữ shift này. Đó, giữ shift này thì các bạn có thể thu nhỏ lại cái hình này. Rồi các bạn có thể xoay cái hình này đi để cho nó cong tròn. Nhìn thấy chưa? Nó có thể tạo ra những cái đường chuyển động cho các bạn để cho một cái người đứng lên trên cho nó đẹp hơn. Đấy, ví dụ như này. Hoặc là các bạn có thể chọn vào đây và bạn xoay ngược lại như thế này. Đấy nhá. Đấy, lựa chọn của chúng ta nó rất là dễ. Đấy, lựa chọn này, cầm kéo này. Rồi, cho các bạn phóng to thu nhỏ này. Rồi, các bạn sẽ cầm ở điểm xoáy này, giữ shift này. Tích một lần ra ngoài màn hình, sau đó để quay như này. Đó. Và tất nhiên là trong lần khi quay thì bạn sẽ tích vào màn hình, bạn lại kéo vào đây và bạn đẩy lui ra đây cho tôi. Và lúc này thì chúng ta sẽ cầm điểm này nhá, giữ shift này. Các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể xoay này. Đó, và sau khi xoay xong thì các bạn sẽ dịch chuyển xuống đây. Đây là cái biểu đồ của các bạn, đây là cái hình của các bạn, bạn có thể tích vào điểm này. Và vô tình thì chúng ta cũng có thể bẻ được đường cong của chúng ta theo mà chúng ta mong muốn nhá. Các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể tạo ra sân to, sân bé hay như thế nào đó, được không ạ? Rồi cũng tương tự như vậy, tôi giữ shift, tôi quét qua đây và tôi sẽ làm sao? Giữ shift, quét qua đây và cầm thẳng đối tượng này kéo lên đây. Đây là cái biểu tượng của các bạn và các bạn có thể xoay đối tượng đi này. Đặt lên trên đây này. Và xoay đối tượng như này này. Đó, thấy chưa? Sau khi đã xoay xong thì các bạn có thể đưa vào đối tượng như thế này. Đấy, giữ shift chúng ta kéo vào đây. Được chưa? Đấy, rất là nhiều những cái khía cạnh để cho các bạn lựa chọn nhá. Đấy, đặt vào đây này. Thu nhỏ hình này. Được chưa? Thu nhỏ cái hình này. Giữ shift này, chọn này. Thu nhỏ hình này. Được chưa? Đấy, đường của chúng ta rất là dài nên là các bạn có thể quét qua đối tượng nhá, giữ shift này, quét qua đối tượng và lại thu nhỏ lại và lại biểu tượng của chúng ta sẽ xoay góc này đi. Đó, được chưa? Rồi, sau đó thì các bạn sẽ đẩy lên cái vị trí này giúp tôi. Nhớ là chúng ta giữ shift để chúng ta dịch chuyển thì nó sẽ đi được cả tảng như này. Giữ shift có thể chúng ta sẽ chọn vào đây. Cái này thì các bạn cứ xoay thôi để cho nó theo đúng cái chiều của các bạn, để giống như là chúng ta đang đứng trên một cái thảm cỏ. Để giữ shift chúng ta quét qua đây nha. Đấy, thì cái này thì chúng ta sẽ có này, xoay này. Rồi to nhỏ này. Đó, to nhỏ này. Đấy, các bạn nhìn thấy không ạ? Sau khi to nhỏ xong thì các bạn có thể đẩy vị trí đối tượng sang trái sang phải. Ví dụ tôi giữ shift vào đây. Tôi giữ shift tôi quét qua cái này và tôi kéo cái này ra để cho nó tròn đều hơn, được chưa? Và cái đầu này thì tôi có thể cầm đối tượng này tôi kéo ra cho nó to hoặc là thu nhỏ lại như thế này. Đó. Rồi cái điểm này thì các bạn sẽ nhìn này, tôi sẽ tích vào đây và giữ shift tôi kéo đây, tôi kéo nhảy và tôi thu nhỏ lại như này. Đó. Rồi tiếp theo là cái này tôi sẽ phóng to ra như thế này. Đấy. Rồi cũng tương tự như vậy thì với cái biểu tượng này thì các bạn sẽ quét qua, giữ shift quét qua như thế này và thu nhỏ lại. Và chúng ta sẽ đẩy đối tượng xuống đến đây. Đấy. Và nhiệm vụ của chúng ta là sau khi mà chúng ta đã làm xong thì chúng ta có được cái vị trí, một cái đối tượng, một cái hình như thế này. Và ví dụ chúng ta sẽ chọn vào giữ shift, chúng ta có thể phóng to này ra một tí này. Được chưa? Chúng ta có thể cầm điểm này, giữ shift này. Cầm này và xoay góc độ này vào trong một tí này. Đó, và chúng ta sẽ cầm cái biểu tượng này, chúng ta sẽ kéo xuống đây một tí này. Đấy, tùy theo tính chất của các bạn mong muốn. Các bạn có thể xoay vị trí làm sao cho nó phù hợp, được không ạ? Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí thảm cỏ thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái thảm cỏ của chúng ta. Và
chúng ta có thể ấn vào chữ V để kết thúc cho nó. Tôi đã tạo ra một thảm cỏ chuyển động. Và sau khi thảm cỏ chuyển động này, các bạn vẫn được quyền dùng một cái lệnh nữa rất là hay. Có nghĩa là cái đường này tôi muốn tròn chỉ, cái này thì có nuôi vào trong, thì chúng ta làm một cách nào. Ví dụ trong trường hợp này tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại. Đó, các bạn có nhìn thấy cái hình này của tôi chưa? Rồi, tôi thu nhỏ lại. Đấy, nhiệm vụ của tôi là tôi đã xong cái này. Và tôi đặt vào vị trí trên lên một tí, và tôi đặt một cái người ở đây, tôi đặt ở chỗ này 3 giá trị hình của chúng ta. Rồi. Sau khi đã làm xong thì các bạn có một cái lệnh nữa tiếp theo cho các bạn, đó là gì? Chúng ta chọn vào filter và chúng ta chọn vào liquify. Liquify là giá trị nắn điểm, nắn hình của chúng ta. Nó có thể to nhỏ, đường cong của chúng ta chọn vào đâu thì các bạn chỉ cần tích vào đây cho tôi. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy trên màn hình chúng ta xuất hiện một cái giá trị và chúng ta sẽ cầm cái biểu tượng hình tròn. Đây cái hình của chúng ta, đây là cái nắn điểm đấy. Đây là cái size của chúng ta, là cái size bút này, nó to lên hay nhỏ xuống là tùy thuộc vào cái này. Đó, các bạn nhìn nhá. Và các bạn có thể giữ phím gì, chặt phím Alt và chuột phải kéo vào trong thì nhỏ đi, và kéo ra ngoài thì nó to lên. Đấy, nó có thể là điều chỉnh vậy. Và nếu ngoài chúng ta sẽ kéo đây để cho nó tròn. Được chưa? Và tôi sẽ kéo ở đây để cho nó tròn. Đấy, nhiệm vụ của chúng ta là như vậy thôi. Để làm sao cho nó đẹp. Thế đó, nhiệm vụ của chúng ta vậy thôi mà. Ok, và lúc này sau khi mà tôi đã làm xong nữa được cái biểu tượng và tôi thu nhỏ cái đầu bút, giữ phím Alt, nó năn chuột vào đây, tôi kéo xuống một tí, tôi kéo xuống một tí, kéo xuống một tí, tôi kéo xuống một tí, tôi kéo xuống một tí. Đó, tôi sẽ kéo xuống một tí. Ở đây nó sẽ có rất nhiều những cái giá trị. Đó, từ chỗ này thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ đẩy cái này lên một tẹo, tôi sẽ đẩy cái này lên một tí để cho nó tròn trịa cái hình của tôi. Đó, làm thiết kế thì đôi lúc phải cần phải chỉnh cái này thôi. Và cái đường này của bạn đã khá là ngon rồi thì các bạn hãy nhớ cho tôi một điều như sau. Lúc này sau khi đã chỉnh xong, thậm chí các bạn có thể chỉnh vào trong cũng được, rất là dễ dàng. Ấn OK, các bạn nhìn chưa? Cái hình của tôi đã được như này. Có nhiều người thì người ta có thể cầm điểm này và giữ phím Alt, cầm một Ctrl T và chuột phải nhá. Nhìn thấy chưa? Các bạn nhớ chuột phải này. Các bạn có thể đảo ngược cái vị trí. Hoặc là các bạn nhớ cho tôi là cái hình này, sau khi mà chúng ta copy xong thì chúng ta có thể lập ra một layer mới này. Nhớ nhá. Để làm mất định dạng của Convert Smart Object thì việc đầu tiên là bạn lập ra một layer mới. Sau đó bạn chọn layer đó và layer Convert Smart Object. Chuột phải chọn vào Ctrl E. Ctrl E này ép nó lại thành một thì tự khắc nó sẽ mất định dạng. Và lúc nào mất định dạng thì chúng ta ấn vào Ctrl T và chuột phải chọn vào biểu tượng lá lật lên trên. Và chuột phải chọn vào Horizon như thế này. Đó, các bạn có nhìn thấy cái điểm này của tôi chưa? Và sau khi mà đã chọn lựa xong được cái điểm này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái việc xóa nó là cái chuyện rất là đương nhiên rồi. Và lúc này các bạn chỉ việc ấn vào Ctrl T cho tôi và chọn cho tôi một cái lệnh Warp, và cho tôi một cái lệnh Warp thì các bạn có thể cầm điểm này bạn kéo ra ngoài. Cả nhà mình sẽ nhìn thấy là chúng ta sẽ kéo ra ngoài. Hoặc là các bạn sẽ cầm điểm này bạn kéo ra ngoài cho tôi, được chưa? Còn nếu không nữa thì bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ cũng có lệnh ở filter và chúng ta chọn vào liquify thêm một nữa. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái đầu điểm này, các bạn sẽ làm cho nó tròn ra. Cho đầu bút to lên một tí nhá. Rồi to lên, cầm kéo ra như này trông nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Đấy, giờ cho nó tròn trịa mà. Đó, cái này thì luyện nhiều thì nó khá thôi. Chứ chả có gì gọi là kinh khủng ở đây cả. Ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy được rồi. Rồi, sau khi đã làm xong được cái vị trí này xong thì các bạn nhớ cho tôi là tạo ra một cái mặt nạ. Sau khi tạo ra mặt nạ thì phải dùng cái bút B để làm gì? Để xóa nó đi. Xóa nó đi để làm gì? Để nó ăn lại với nhau thành một này, nhìn chưa? Thì các bạn nhớ một điều rằng là sau khi chọn đối tượng này xong, bạn thấp xuống đây một tí nhá. Bạn chọn là mặt nạ này, B này, bạn xóa cái này đi thì nó sẽ ăn liền với nhau. Được chưa? Đó, và sau khi ăn liền với nhau xong thì cái bên này thì các bạn có thể được quyền là xóa cái bên này được bằng cách là bạn có thể tìm vào đây, xóa nốt cái bên này đi. Và tất nhiên là cái điểm này thì tôi cũng định là cho nó mờ thôi, cho nó mờ sang nhau thôi nhá. OK. Đó, và vị trí của chúng ta đã được xong được cái hình rồi. Lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là thầy ơi, nhưng mà cái điểm này em lại không thể xử lý được. Thì bây giờ nhớ một điều rằng là chúng ta có đối tượng số 1 là cái này và đối tượng số 2 là cái này của hai cái.
Và chúng ta được quyền là làm cho các file chúng ta nhẹ đi bằng Ctrl E nhá. Các bạn nhớ nhá, Ctrl E là ép nhẹ đi này. Phần thứ hai là hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn bút B của chúng ta. Bút B là bút gì? Đây ạ, bút B đây. Bút B là ấn vào chữ B. Và cái bút B của chúng ta thì nó có một cái lệnh như sau là Y ngắn, và chúng ta chọn vào đây là một cái màu vàng rất là tươi, được chưa? Nhìn thấy vàng tươi chưa? Cả lớp mình nhìn thấy cái vàng tươi này của tôi chưa nhỉ? Alo? Rồi. Lúc này các bạn sẽ lập ra một layer mới giúp tôi, và lúc này tất nhiên phải là layer mới nhưng không có layer cũ đâu nhá. Và lúc này chúng ta sẽ dùng một cái biện pháp như sau là B, và chúng ta tô thẳng trực tiếp vào đây. Thì các bạn thấy không? Khi tô thẳng trực tiếp vào đây thì ngay lập tức nó sẽ làm sao? Nó sẽ biến màu nhưng nó bị nhòe ra ngoài. Chúng ta được quyền dùng một giải pháp là cho nó chui vào trong bằng Ctrl G thì chui vào trong rồi. Nhìn chui vào trong chưa? Và lúc này chúng ta muốn có màu giống nó thì bạn phải dùng hòa trộn là color, bởi vì các bạn nhớ là chúng ta có thể chọn color là thay đổi màu sắc này. Nhìn chưa? Đấy, màu sắc của chúng ta như này. Đó. Và thậm chí là các bạn có thể chọn cho tôi một giá trị là hòa trộn hay như thế nào đó là tùy các bạn, nhớ nhá. Đó. Đấy là một cách nha. Còn cái cách khác thứ hai nữa là gì? Sau khi mà bạn đã có cái này xong thì bạn được quyền chơi một cái việc như sau là các bạn khóa nền lại cho tôi. Khóa nền lại bằng cách này. Và sau khi khóa nền xong thì các bạn nhớ là chúng ta chỉ áp dụng trong cái nền thôi, không được ra ngoài. Thì lúc này chúng ta được quyền dùng công cụ S. S là công cụ copy. Có nghĩa là nó dùng cái phương pháp nha, công cụ S này là công cụ copy, là có nghĩa là copy những chỗ hoàn thiện để đắp vào chỗ không hoàn thiện. Thì các bạn có thể dùng phím Alt và tích vào đây cho tôi. Đó, nhìn chưa? Ok, chúng ta sẽ tích vào đây nhẹ nhàng tí để cho nó giống. Đấy, nó có thoát ra ngoài đâu, các bạn nhìn thấy chưa? Đó, thấy chưa? Và nó sẽ giống như cái việc mà các bạn đang làm. Ok, lúc này tôi tích vào đây, giữ phím Alt tôi copy đoạn hoàn thiện này để tôi copy tùy chỗ nhé. Không phải chỗ nào tôi cũng dùng là cái này chỗ này màu đen nó hơi xấu. Ok, giữ phím Alt. Và tất nhiên ở xa thì không ai nhìn thấy đâu, các bạn yên tâm một đường như thế đi. Nhưng cái màu sắc của chúng ta đã cải thiện một cái đường viền rồi. Được chưa? Ok, giữ phím Alt. Ok, tiếp theo chọn vào đây, chọn vào đây. Rồi, tiếp theo chỗ này hơi đèn quá, giữ phím Alt copy đoạn này, copy này cho tôi cái. Ok, được chưa? Giữ phím Alt copy xuống đây một tí nữa, thế là xong. Rồi, cả nhà mình nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Rồi. Đó, rồi chỗ này nó chưa được đẹp lắm này, các bạn nhìn thấy chưa? Chỗ này chưa thấy được vặn lắm rồi. Ok, giữ phím Alt tích vào đây một điểm. Phóng to này lên chấm đây để nó có cảm giác nó chuyển êm. Và đôi lúc thì chúng ta phải cũng nhìn bằng mắt xem là nó đã chuyển êm chưa. Chưa chuyển êm thì phải cần xử lý chứ, đúng không? Đấy, đấy là lý do tại sao người ta sinh ra các công cụ trên Photoshop để xử lý đấy ạ. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái này thì các bạn thu nhỏ lại cho tôi, thì tôi đã có một cái giá trị, một cái đường chuyển động, một cái như này. Thì lúc này các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ dùng một cái thủ pháp như sau. Hãy chọn về công cụ bút. Và công cụ bút G này tôi đã cung cấp cho các bạn. Và trong công cụ bút G này các bạn để ý cho tôi mấy cái thứ như sau. Nhìn nhá, bút G, bút B này. Và cái bút tên tôi tên là G, nó gồm có rất nhiều loại bút. Thì các bạn để ý cho tôi một tí là các bạn sổ xuống. Thì bút chúng ta đang hiển thị dưới dạng này thì các bạn lưu ý cho tôi là để muốn hiển thị giống thầy Khánh, hãy chọn vào bánh xe là cài đặt. Hãy chọn vào tip bút thôi. Tip bút giữ nguyên, còn bút ấy, bút chốc này các bạn bỏ đi. Đó, các bạn có nhìn thấy không ạ? Và lúc này các bạn lăn chuột xuống cho tôi, hãy tìm đến một cái nơi được gọi là màu nước. Các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ chọn một cái màu nước. Các bạn sẽ kéo chuột xuống. Cái bút là nó sẽ có, nên là các bạn cứ có bút là chúng ta sẽ làm được. Và nếu không có bút thì chúng ta tự tạo bút thôi, chả có gì là kinh khủng cả. Được chưa? Nhưng tất cả những thứ này là chúng ta tự làm. Được chưa? Rồi, chúng ta lăn chuột xuống. Hãy tìm đến cái nơi nào có một cái đầu bút để tôi có thể sử dụng được. Đó, rồi tôi lăn chuột xuống tiếp. Tôi sẽ tìm đến nó. Đấy chưa? Rồi, kéo vào đây. Thực ra thì nó rất là nhiều loại bút, nhưng mà chúng ta cứ tìm một vài cái loại bút theo kiểu màu nước một tí thì trông nó cũng sẽ đẹp hơn. Đấy, đây là một dạng này, các bạn nhìn chưa? Và lúc này sau khi đã lựa chọn xong cái này xong thì các bạn sẽ chọn một cái, hoặc là chọn một cái màu như thế này. Được chưa? Đây, ví dụ trong trường này tôi lập ra một layer mới và tôi đổ như này. Đấy, cái màu tôi sẽ được như này, mà tích nhiều lần thì nó đậm lên thôi. Rồi, ok, Ctrl Z lại.
Bây giờ thay việc đó thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu y ngắn và chọn đúng cái màu đậm của đối tượng của chúng ta. Và lúc này chúng ta được quyền dùng cái công cụ bút B và tô vào. Chúng ta sẽ tô vào như thế này. Ok, chúng ta có thể tô vào như này. Đó, tô vào nha. Đây là lớp đệm dưới của chúng ta và thu nhỏ đầu bút lại. Đầu bút này của chúng ta hơi to, chúng ta thu nhỏ đầu bút lại. Ok, chúng ta tô vào đây. Và đoạn này của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi sẽ tô nó sát vào. Ok, đẩy vào đây. Chỗ này tôi sẽ đẩy cho nó đậm lên. Ok. Đó. Rồi, các bạn sẽ thu nhỏ lại tiếp theo một lần nữa cho tôi. Và lúc này chúng ta thu nhỏ lại nha. Và các bạn có thấy rằng cứ mỗi lần mà chúng ta xoa bút này có thấy mệt không các bạn? Rồi. Các bạn có thấy là bút này của chúng ta nó cứ bị một chiều không? Alo? Alo? Có thể. Đấy, chính vì vậy mà cái câu chuyện của bút của chúng ta là để muốn tự đảo chiều và không cần phải làm quá nhiều thứ. Thì người ta làm bằng cách nào? Thì các bạn nhìn này, để tạo hệ thống tự động xoay cái chiều bút này, các bạn nhìn này, cái bút này nhá. Nhìn chưa? Cái này là xoay này, kéo ở đây thì nó lại theo một hướng khác này. Nhìn chưa? Bây giờ tôi sẽ cầm này, tôi sẽ xoay hướng này thì nó lại hướng khác này. Đó, thấy chưa? Vậy thì để muốn xoay tự động thì người ta làm bằng cách nào? Thì các bạn ấn vào F5 giúp tôi. F5 chính là điều khiển đầu bút. Phần thứ hai là các bạn muốn điều chỉnh đầu bút thì các bạn ấn vào Shape Dynamic. Ấn vào chữ nhá, không tích vào đầu nhá. Ấn vào chữ Shape Dynamic. Và đây nó phần là xoay vòng tròn cho các bạn. Đó, đây là xoay vòng tròn nhá. Mỗi lần tích thì nó sẽ xoay, lấy cái này nó sẽ xoay một cái kiểu khác nhau. Phần thứ hai là size jitter, chính là phần to nhỏ của đầu bút của các bạn. Và các bạn chỉ việc làm như này thôi là xong rồi. Đó, mỗi lần tích nó sẽ có độ to nhỏ khác nhau. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta thử trải nghiệm nhé. Tôi tích vào đây, đấy, các bạn nhìn nhá, nó sẽ xoay các hướng khác nhau. Rồi, bây giờ thì chúng ta nhiệm vụ của chúng ta làm. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ chơi một cái trò như sau, là tôi đã làm xong được cái phần này rồi. Tôi sẽ dùng bút y ngắn và tôi chỉ vào đây nó có một cái màu khác. Và màu khác thì tôi được quyền là dùng bút B và tôi sẽ giảm cái độ này xuống một tí và tôi tích vào đây. Đó, các bạn nhìn nhá. Ok, chúng ta sẽ tích nhiều kiểu khác nhau cho nó đẹp, cho nó to, đầu bút nó to ra một tí để cho nó dễ nhìn đấy. Được chưa? Đấy, ví dụ các bạn có thể làm như này. Rồi cũng có thể là các bạn sẽ giảm cái opacity xuống để là các bạn sẽ thu nhỏ này và các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu nó đậm hơn và chúng ta sẽ tích vào đây. Cứ mỗi lần tích thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ là như thế này. Đấy, nó sẽ tối dần cho các bạn, nó tăng cái này lên một tí nữa vào đây. Đấy, tô dần, tôi trộn màu lại nhau để cho nó nhuyễn vào nhau trên cái nền tảng này màu này. Đấy, chỗ này nó chưa được êm lắm. Tôi sẽ chỉ vào đây và tôi lại chọn cho nó cái màu đậm hơn. Rồi, chúng ta tích vào đây. Đấy, làm sao mà để cho cái màu của chúng ta nó nhuyễn vào nhau một tí. Được chưa? Đấy, các bạn có thể tạo ra những cái chất liệu màu nước hoặc là như thế nào đó. Trong cái giá trị về thiết kế đồ họa nó có một giá trị như sau, là nền ở dưới phức tạp thì hình ở trên là đơn giản. Đấy, các bạn có thể chọn vào đây. Rồi, bây giờ thì đến lượt tiếp theo của các bạn đây ạ. Rồi, bây giờ thì tôi sẽ cho các bạn xem một cái giá trị hình thành của chúng ta nhá. Nào, tiếp theo này. Như các bạn đã biết thì người ta có một cái lệnh như sau, đó là tôi sẽ chọn vào chính cái hình này và tôi sẽ áp dụng cho nó một lệnh là Adjustment và chúng ta chọn vào phần Level, chính là phần chỉnh sáng tối. Và chỉnh sáng tối thì các bạn nhớ một điều rằng là khi tích vào đây thì nó giống như một lớp là các bạn nhân bảng lên và dùng hòa trộn làm sáng ảnh. Thì các bạn biết làm sáng ảnh chưa ạ? Tôi tích vào đây cho các bạn xem và làm sáng ảnh nhá, tôi tắt đi luôn. Không cần phải làm gì hết. Tích thẳng vào đây. Và lại hay một cái nó có sinh ra cái mặt nạ cho các bạn. Để làm gì? Chúng ta sẽ chọn hòa trộn làm gì? Đầu tiên là sáng ảnh hay là tối ảnh, thì trong trường này tôi sẽ làm tối. Cả nhà mình nhìn thấy tối chưa nhỉ? Alo. Rồi, sau khi đã làm tối xong nhưng lúc này bảo là thầy ơi nhưng mà em chỉ thích rằng là cái tối của em nó ở chỗ này thôi, còn một số chỗ nó phải sáng sáng cơ thì có được không? Thì nhìn này, ở đây nó sẽ có giá trị nào các bạn, ở đây là cái mặt nạ. Mặt nạ màu trắng này thì nó áp dụng hoàn toàn là multi ngay.
Nhưng nếu mà bạn muốn áp dụng theo cách của các bạn là các bạn sẽ chọn vào đây thì phải chọn bút B. Bút B của các bạn phải là màu đen. Thì bạn tích đến đâu thì hình sẽ mất đến đấy. Ví dụ bạn tích vào đây thì các bạn nhìn thấy chưa? Chỗ này của tôi sáng này, được chưa? Tôi gẩy sáng. Chỗ này tôi gẩy sáng tí này, được chưa? Ok, và chỗ này tôi sẽ gẩy sáng chỗ này một tí, ở xa xôi tí ở đấy. Đấy chưa? Đấy. Thế là các bạn có nhìn thấy trước sau này. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy, thì nó đã có khối rồi. Và sau khi đã có khối xong thì bây giờ các bạn sẽ tiếp theo một cái giá trị nữa là các bạn lại tiếp tục nhớ một điều rằng là khi tích vào đây nó sẽ có giá trị gì cho các bạn. Tôi sẽ chọn một cái vị trí tiếp theo cho các bạn. Đó là lập ra một layer mới. Tôi lại chọn vào biểu tượng này level tiếp và hòa trộn lúc này không phải là làm sáng, làm tối nữa mà chúng ta sẽ hòa trộn là làm sáng. Sáng trưng luôn. Và sau khi đã làm sáng như này thì các bạn nhớ cho tôi là tích thẳng vào đây để làm gì? Để tôi chọn đối tượng đây dưới chính là cái biểu tượng của cái thảm cỏ đã uốn cong. Các bạn tích vào đây cho tôi. Và sau khi tôi tích vào đây xong thì lúc này tôi sẽ chọn vào vị trí cho các bạn. Đây là biểu tượng màu gì? Cái này phải là màu Ctrl Y ngắn là biến mặt nạ trắng trở thành mặt nạ đen. Đó. Và sau khi trở thành mặt nạ đen xong thì bạn sẽ dùng bút B. Và cái bút B này các bạn lưu ý cho tôi là để muốn nó xuất hiện màu sáng hơn thì chúng ta phải là màu trắng. Và chúng ta tích vào đây. Được chưa? Và cho cái đầu bút nó to ra tí. Ok, chúng ta tích vào đây. Tôi muốn rằng cái chỗ này nó sẽ phải phát sáng, nó xa thôi. Nó phải xa xôi đi một tí. Nó phải xa xôi đi một tí. Nó phải xa xôi đi một tí nên tôi vuốt chỗ này một tí. Được chưa? Và ok, tôi sẽ nhấn nhá một vài chỗ bằng cách tôi thu nhỏ đầu bút này. Ok, tôi sẽ kéo vào đây để lấy được một ít trắng chỗ này. Đó, các bạn sẽ nhìn thấy cái rìa cỏ tôi chưa? Ok, kéo vào đây, kéo vào đây, kéo vào đây. Đấy, các bạn có thấy không? Khi làm một cái poster cho một cái hãng thì người ta phải chuẩn bị rất nhiều thứ để làm, xử lý từng tí một. Rồi, phần thứ hai cho các bạn đó là gì ạ? Sau khi tôi làm xong thì các bạn nhớ là tôi sẽ đổ cho nó một cái nền gradient. Và cái nền này gradient thì tôi chọn thẳng background nhá. Gradient là gì? Chúng ta đã học rồi. Chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng G. Và sau khi chọn G xong thì các bạn nhớ cho tôi bên này là màu gì? Chúng ta chọn màu xanh. Rồi, bên này thì chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh nhạt hơn. Màu xanh nhạt hơn là màu như thế này. Và sau khi tôi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi có hai cái màu thì tôi sẽ kéo từ trên xuống dưới cho các bạn, và kéo từ đây đến đây. Ok, lập ra một layer mới, quên mất. Tự nhiên mình cứ đổ màu bình thường. Đấy, các bạn nhìn thấy chỗ này nó bị chừa ra ngoài chưa? Là kéo vào đây. Đấy, kéo vào đây. Đấy. Vậy thì lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ thấy một cái biểu tượng này, cái hình này của bạn có phải bị chừa ra ngoài không? Thì chúng ta được quyền chơi một cái trò như sau là chúng ta chọn vào Ctrl Alt G, chọn cả hai này, chọn vào Ctrl Alt G là chui vào cái hình này, Ctrl G như này được không ạ? Thì các bạn có nhìn thấy cái hình này của chúng ta là nhìn thấy chưa? Chúng ta vẫn bình thường nhưng mà lại không có một cái bị nem nhem ra ngoài, bởi vì nó chui vào thẳng vào cái khung hình này rồi. Thế là chúng ta đã có được một cái nền bầu trời, và cái nền bầu trời này muốn xử lý cho nó đẹp, để muốn xử lý cho nó hiệu quả thì người ta làm bằng cách nào thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này tôi sẽ lập lên một layer mới trên cùng, cái này là tôi sẽ ám mây cho các bạn đây ạ. Tôi sẽ sổ xuống, tôi chọn vào bút B. Bút B lúc này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút tên là mây nhá. Cái mây của chúng ta nó nằm đây. Sau này thì các bạn search thì nó cũng dễ ra thôi, hoặc là các bạn tìm đám mây thì bạn cũng có thể làm được cái đám mây được theo ý đồ của các bạn. Nhưng tạm thời thì các bạn dùng cái bút của tôi, thế thôi. Được chưa? Chúng ta làm chuột đấy. Rồi, đây đám mây đây rồi. Chúng ta có thể chọn một cái đám mây như thế này. Và sau khi đám mây xong thì các bạn hãy chỉnh cho tôi nhé. Nhớ nhá, mây thì phải là màu trắng. Và mây thì phải làm sao? Chúng ta to lên. Ok, chúng ta sẽ chọn cái này tên là trắng. Và sau khi chọn trắng xong thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, nhìn thấy chưa? Đó. Ok, mọi người nhìn thấy cái đám mây tôi ổn chưa? Alo. Alo, alo. Tôi đây ạ. Tôi nói cho các bạn biết rằng là với cái chiêu thức như này người ta có thể làm nha. Đây này, các bạn nhìn thấy đường cỏ này, người ta có thể làm mờ đi, làm mềm đi bằng cách ok, tôi sẽ chọn vào đám cỏ. Tôi muốn cho nó mờ đi, mềm đi thì tôi chỉ việc tạo ra mặt nạ. Sau khi tạo mặt nạ tôi cần chọn một cái bút B, và bút B lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây chúng ta có rất nhiều loại bút. Và bút thì chúng ta chọn một cái bút thường, bút tròn thôi.
Và cái bút tròn này tôi sẽ từ tốn tôi chọn opacity, có nghĩa là tôi kéo đến đâu thì hình mất đến đấy thì nó phải là màu đen. Đấy, nguyên tắc của mặt nạ học kỹ là vì thế đấy. Và sau khi cái này xong thì bạn tô nhảy cho tôi. Nhìn nhá, tôi thu nhỏ này, thu nhỏ đầu bút này nè, giữ phím man này, kéo này, tô vào đây này, tô vào đây này, tô vào đây này, tô vào đây này. Đấy, có nghĩa là để cho nó mờ đi, xa đi. Còn cái đoạn nào mà các bạn muốn rõ thì là x này, màu trắng này tô lên để cho nó đấy. Thì tùy theo tính chất của các bạn, ý đồ của các bạn, bạn mong muốn là cái gì. Được chưa? Lúc này sau khi đã làm xong thì việc còn lại của các bạn là Ctrl. Sau khi Ctrl xong thì các bạn sẽ có một cái nền tảng là một cái logo. Các bạn có thể chọn một cái logo cho tôi tích vào đây. Và sau khi đã có logo thì logo này là logo không nền này, chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C và sang file thiết kế thì chúng ta ấn vào Ctrl V và cho lên trên tất cả. Và lúc này thì các bạn nhớ một điều rằng là chúng ta có thể đặt ở bất cứ đâu, nhưng lúc này các bạn ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại giúp tôi ạ. Được chưa? Các bạn có thể đặt vào đây, các bạn có thể đặt vào dưới đây, và cái này chữ của chúng ta đang làm màu như này thì chúng ta có thể biến thành màu trắng được không? Nào, chữ đen biến thành trắng bằng cách nào nhỉ các bạn ơi? Đủ. Ctrl Shift Y. Không, các bạn ấn vào Ctrl Y ngắn nhá, là biến đảo ngược mà trắng thành đen, đen thành trắng. Thế là xong. Các bạn thấy không? Rất là đơn giản như này thôi. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta để ấn vào Ctrl tiếp theo một lần nữa. Cái này của chúng ta nó sẽ có cái gì ạ? Chúng ta kéo chuột xuống. Và lúc này thì chúng ta có những cái nền tảng như sau, là có những cái ảnh như này. Ảnh này thì tôi đã cắt bằng pen rồi, các bạn có thể cắt ra được. Được không? Đó, cắt rồi. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy. Nhưng nhớ một điều rằng là cái ảnh này các bạn muốn mà nó nhuốm cái màu xanh hay là nhuốm cái màu nào đó thì các bạn lưu ý này. Ví dụ cái tông này chúng ta đang là màu xanh. Các bạn nhìn nhá. Thì giống như cái bông hoa hôm trước tôi vừa dạy cho các bạn chiêu thức, đấy là chiêu thức gì thì các bạn nhìn này. Tôi sẽ ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang file thiết kế, tôi ấn vào đây. Thì cái ảnh này của các bạn có thể để ở rất nhiều góc. Ví dụ có những người thì người ta để ở góc này. Và thu nhỏ lại cái góc độ nó sẽ nằm ở tầm như này chẳng hạn. Đấy, ví dụ như này. Và sau khi đã lựa chọn xong nó chìm vào nền như này thì các bạn chỉ cần chọn vào mặt nạ thôi. Và lúc này cái mặt nạ của các bạn thì cần chọn vào phím G và các bạn sẽ kéo cho tôi một giá trị đen trắng nhá, basic này, đen trắng này, kéo từ trên xuống dưới này. Được chưa? Đó, và sau khi đã kéo từ trên xuống dưới xong thì các bạn cứ dịch chuyển đây để làm sao cái eo của nó sẽ đi theo chiều của đường cong này. Đấy là việc của các bạn, được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì cái hình ở phía trên này các bạn muốn nhuốm nó là màu xanh hay màu đỏ, màu vàng thì bạn có thể được quyền chọn lựa cho nó. Ví dụ Ctrl Shift U thì là biến nó trở thành đen trắng rồi. Ví dụ ảnh này Ctrl Shift U này, thành đen trắng. Các bạn muốn biến cái này thành màu xanh cũng rất là dễ dàng. Vậy cái người này có cần sáng không? Nếu mà các bạn cần sáng lên thì các bạn phải xử lý cho tôi. Ví dụ cái này các bạn thấp xuống một tí nữa để cho cái đầu nó không bị chạm mép phía trên này. Các bạn nhìn chưa? Cái đấy rất quan trọng. Tiếp theo nữa cho các bạn một tí nữa đó là gì? Cái đoạn này cái mặt của chúng ta cần sáng hơn thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng tôi lại nám là level. Sau khi đã có level xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ hòa trộn làm sáng ảnh. Đấy ạ. Mặt sáng chưa? Nhưng nhớ một điều rằng cái này tôi chỉ áp dụng cho cái ảnh thôi, nên là tôi sẽ tích đúp vào biểu tượng và tôi lại chọn vào vị trí đấy. Đấy, mặt sáng chưa? Và lúc này sau khi đã có mặt sáng thì các bạn có hai sự lựa chọn. Một là bạn dùng mặt nạ. Mặt nạ bằng cách nào? Tôi dùng đây, chọn là mặt nạ. B, và lúc này tôi được quyền áp sát nó, nên cái B nó rất là quan trọng. Tôi chọn vào X này, màu đen, tô ở đây thì độ này nó sẽ có độ đậm này. Chỗ này là tôi cần đậm này, phía trên tôi cần sáng này. Đấy là giá trị. Còn nếu mà bạn nào muốn làm tinh tế hơn giống như bài hôm trước thì chúng ta biết cái cách đó là cái gì rồi. Đây ạ, chúng ta sẽ chuột phải chọn là Blending Option. Đúng không ạ? Và sau khi chọn là Blending Option thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi có một cái nền tảng cho các bạn lựa chọn. Đó là cái gì? Nó sẽ có bảng Blending cho các bạn. Đây là đậm của tấm ảnh và đây là sáng của tấm ảnh. Và tôi cầm tôi kéo đây. Thì lúc này sẽ nó lọc bớt đi cho các bạn. Và lọc bớt như này thì các bạn sẽ nhìn thấy ok, tôi đến đây rồi, tôi kéo đến đây, tôi kéo đến đây, tôi kéo đến đây, tôi kéo đến đây. Và các bạn muốn lấy mặt của đồng chí này thì bắt đầu từ đây đến đây tôi mới tách ra giữ phím man, tôi kéo ra như này. Để làm sao? Để nó tôi kéo ở đây để nó lấy được cái ảnh của chúng ta, được chưa? Đó. Và lúc này các bạn sẽ thấy là nó khá ok về mặt chất lượng rồi thì chúng ta sẽ dừng lại ở đây và chúng ta kiểm tra trước và sau. Được chưa? Rồi, ảnh của chúng ta ổn rồi, mọi thứ ngon rồi. Bây giờ chúng ta hãy ấn vào Ctrl
Cái này nó giống như làm poster phim ấy, các bạn nhớ nha, các bạn đi xem nhiều các bạn sẽ để ý là đây là người đây, tôi sẽ tích vào đây. Đây là người, tôi cũng cắt ra từ cái này. Tôi sẽ chọn vào người và tôi ấn vào đây. Đó, người cắt rồi thì chỉ việc ấn vào Ctrl A, Ctrl C và cắt bằng pen nhá, tôi cắt bằng pen đây. Rồi, tôi xong cái này tôi ấn vào Ctrl V. Và cái ảnh này thì các bạn nhớ cho tôi một tí là tôi sẽ chuột phải tôi chọn vào thẳng trực tiếp vào đây. Và lúc này thì các bạn sẽ để ý một tí như tôi là buộc là chúng ta phải xử lý đoạn sau. Đoạn này chắc chắn là phải xử lý. Đây. Cô gái chàng trai của chúng ta nó nằm ở đây. Nhìn thấy chưa? Cái này này. Bây giờ làm nào để cho nó mờ đi được không ạ? Vậy chúng ta có thể được quyền chọn cho nó thêm một lần nữa là lần sáng nữa được không ạ? Nhìn chưa? Hoặc là các bạn sẽ phải chỉnh làm sao cho cái này nó sẽ mờ đi được không ạ? Ok, phải tích vào đây. B. Mình nhớ một điều nó màu đen là 51, bạn tô vào đây cho tôi. Các bạn có nhìn thấy không? Alo, các bạn có nhìn thấy cái phần này của tôi chưa? Alo, alo. Đấy, thì lúc này nó sẽ rõ cái người đây và cái này nó chỉ là xa thôi. Các bạn nhớ nha, vuốt thay vì cái này cho nó nhẹ đi, cái này vuốt cho nhẹ đi. Đây là cái cách xử lý thôi. Rồi. Phần thứ hai nữa là cái người này của các bạn là các bạn có thể nhân bản lên một lớp thứ hai cho tôi bằng cách là Ctrl G. Và Ctrl G thì các bạn biết rồi, tôi có hai người. Và người này tôi muốn biến nó trở thành màu trắng rồi được không? Thì cái này nó giống như đối tượng. Các bạn được quyền khóa nền. Và sau khi khóa nền xong thì bạn dùng phím Alt Delete. Lúc này sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn không khóa nền nữa này, chúng ta sẽ làm cho nhòe ra một filter, chúng ta chọn vào blur và chúng ta chọn là Gaussian blur. Các bạn sẽ nhìn thấy nhòe ra. Và sau khi nhòe ra xong rồi thì các bạn cho xuống dưới thôi, cho xuống dưới thì có phải nó phát sáng à? Được chưa? Và với phát sáng mà nó muốn phát quang hay là muốn nhào thì bạn có thể sử dụng là overlay, có được không? Hay là bạn sẽ phải chọn một cái nền tảng khác, được không ạ? Nhá, nó có rất nhiều những cái yếu tố để cho các bạn lựa chọn. Và các bạn lựa chọn được như thế nào đấy là việc của các bạn nữa. Bạn có thể làm cho nó tốt hơn, cho nó đẹp hơn thì đấy là việc của các bạn nhé. Các bạn tôi nhìn chọn overlay. Nhưng overlay của tôi này tôi chỉ muốn làm lên đây thôi hay là muốn làm lên đâu. Và cái người này có cần phải sáng không? Cái người này có cần phải sáng không? Thì các bạn cũng phải cần xử lý cho tôi thêm một cùng đoạn nữa. Đó là gì? Đây. Lúc này các bạn sẽ lập lên một layer mới về chỉnh màu. Hôm nọ tôi đã nói kỹ cái này rồi, tôi lại chọn vào đây. Tôi lại chơi một cái trò nào và trộn làm sáng này. Và tôi tích đúp vào đây để tôi chọn vào chính thằng người dưới thôi. Chỉ áp dụng thằng người thôi. Đấy, người sáng nhá, để nó bắt sáng. Và sau khi đã bắt sáng xong thì bây giờ tôi mới chọn vào vị trí như sau là tôi sẽ áp dụng cho nó là cái lệnh opacity này giảm độ fill đi là 1 này, để cho nó bớt sáng này. Phần thứ hai là cái người này của chúng ta sẽ được quyền là chọn vào đây này. Chọn vào đây để làm gì? Để là chọn vào gradient để kéo từ trên xuống dưới. Phía dưới nó phải đậm, trên sáng bởi vì trên là bắt sáng, ánh sáng chiếu vào. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ vị trí của chúng ta là gì? Cái này của chúng ta nó có một cái chân. Cái này có một cái thảm cỏ, làm thế nào để nó giống như thảm cỏ như này thì hãy chọn cho tôi một cái bút tên là B. Không thể dùng tròn được mà hãy chọn một cái bút chất liệu, nó có những cái nấm tấm, được chưa? Đây các bạn có thể chọn vào cái bút 27. Mọi người có nhìn cái nấm tấm này không ạ? Alo? Alo, alo. Thấy ạ. Có đấy ạ. Thì các bạn nhớ cho tôi một cái điều này nữa, các bạn chỉ cần lập ra một cái mặt nạ cho chính cái người. Thì nguyên tắc là làm mất hình thì có phải là sẽ màu đen không? Và cái này là những cái xước thì các bạn tô như này nó bị xước này, 100% cho nó mau. Được chưa? 100% này. Thì tô đến đâu thì có phải nó giống như là cỏ nó ăn vào không? Đứng trên cỏ không ạ? Ok, các bạn nhìn thấy cái này của tôi chứ nhỉ? Alo, alo, alo. Cái này nhìn thấy chưa? Dạ thấy ơi, thầy ơi. Đó, như này các bạn thấy không? Nó sẽ rất là có tác dụng cho các bạn khi làm về thiết kế. Rồi. Tiếp theo, sau khi đã chọn lựa xong thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Ở đây tôi kéo ở đây. Hôm trước thì các bạn đã từng học một cái lệnh rất là hay. Tạm thời thì tôi sẽ để 3 cái hình tròn nó nằm ở đây nhá. Các bạn nhìn này cho nó đứng ở lên đây đi. Rồi. Lúc này làm nhanh thì như tôi đã chia sẻ cho các bạn là tôi sẽ đặt 3 cái hình vào đây, hoặc là các bạn sẽ dùng cho tôi 3 cái hình vo góc. Ví dụ hình vo góc của chúng ta là hình gì? Đây. Các bạn có nhìn hình này không ạ? Với hình này tôi sẽ gõ vào đây cho nó khoảng 5. Tôi vẽ một cái đường hình như thế này. Được chưa? Và sau khi vẽ xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái đường tôi có vo góc bằng 5 và
Cái hình này chúng ta sẽ chọn cho nó một cái màu tên là trắng này. Đường viền tôi sẽ chọn cho nó một cái màu xanh này. Và tôi sẽ chọn cho nó tên là 2 này. Số lượng bé thôi. Và sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi giữ phím Alt, tôi copy sang bên này là tôi có thứ 2. Và tiếp theo tôi sẽ có thứ 3. Thì lúc này các bạn nhìn này, cái cách chưa biết sáng tạo như nào, nhưng lúc này tôi sẽ nói cho bạn một cái tiêu chí là cái thằng này người nó nằm ngoài khung, thì cái biểu tượng này gọi là trong khung. Các bạn nhớ nhá. Và sau khi tôi lựa chọn xong, tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại đã. Sau khi thu nhỏ lại xong thì các bạn có thể được quyền là giữ phím gì, Ctrl và cầm cái góc độ này kéo lên này kia thì nó sẽ nghiêng như thế này này. Đó. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì bây giờ các bạn chỉ việc chuột phải chọn vào số 1, chuột phải chọn số 2, chuột phải chọn số 3, biết rồi, Ctrl họ. Bây giờ việc của các bạn là gì? Tôi sẽ chọn vào thằng số 1, tôi sẽ tích vào thằng màu tên là đỏ, kéo một tí đỏ xuống, hay là lấy một tí trắng cho các bạn thì các bạn được quyền lựa chọn thôi. Ví dụ tôi chọn vào đây là một thằng đầu tiên. Cái này thì ấn vào Ctrl E, Ctrl C, đánh nha, tôi phải cắt ra đấy, nhưng mà thôi nằm lười thì mình sẽ chọn như này để cho các bạn biết cái phương pháp thôi. Sau đó về các bạn tự sáng tạo, tôi rất thích sự sáng tạo của các bạn. Alt Ctrl G để chui vào nhá. Các bạn nhìn này, các bạn có nhìn cái hình này chưa? Chọn Alt Ctrl G thì tự khắc nó sẽ chui vào cái hình này của các bạn, và Ctrl T cho tôi. Thu nhỏ lại bằng giữ phím Alt. Giữ phím Alt thu nhỏ lại. Được chưa? Thế là chúng ta đã có được cái hình số 1. Kéo xuống để làm sao cái vị trí nó đẹp nhất nha. Các bạn có thể kéo xuống. Sau đó tôi lại chọn vào vị trí của thằng này, tôi tắt bỏ đi để cho nó nhẹ. Các bạn nhớ nha. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl O và tôi sẽ chọn vào thằng số 2. Thằng số 2 tôi là cái gì thì tôi sẽ chọn vào đây. Nó có một vị trí thằng số 2 là cái này. Ctrl E, Ctrl C. Đó, sau đó thì tắt bỏ đi thì tôi sẽ chuột phải chọn là thằng này. Và Ctrl V và Ctrl Alt G tôi có là thằng số 2. Và cũng tương tự như vậy, tôi sẽ thu nhỏ này và tôi kéo ở đây. Đó, tôi có được thằng số 2. Đấy, tùy theo tính chất của bạn đang nào. Rồi, tiếp theo Ctrl O chúng ta sẽ có một thằng số 3. Thằng số 3 thì các bạn nhớ một nhiều ít, ok. Vậy bây giờ chúng ta sẽ có một thằng số 3. Đó là một cái hay là nhiều cái hay là như theo nó. Đây, tôi sẽ có này. Ctrl E, Ctrl C và sau đó thì tôi sẽ chọn vào, chuột phải chọn vào đây là Ctrl V. Ctrl Alt G chui vào và Ctrl T và giữ phím Alt thu nhỏ lại. Được không ạ? Các bạn có hai sự lựa chọn. Một là các bạn đảo chiều. Lúc này cái hình của các bạn nó có rectangle 1 này. Các bạn nhìn cái chữ rectangle này, chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy đây là có một cái hình. Nhìn thấy chưa? Và cái hình này, cái người nó đã đi vào trong này này, các bạn nhìn này. Tôi sẽ chọn vào đây nhé. Đây là cái đối tượng của chúng ta là kéo ra ngoài này. Đây là hình, đây là rectangle. Các bạn có thể giữ phím Alt, các bạn kéo đây thì ngay tức thằng này chui vào đây. Nhưng nó bị ra ngoài. Nên chính vậy mà các bạn sẽ chọn xuống dưới và Ctrl G giúp tôi. Thì Ctrl G thì ngay tức cái thằng dưới của các bạn nó sẽ được cái thằng này kéo ra ngoài cho các bạn nhìn thấy chưa? Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Alo? Được ạ. Thì cái này tôi nói cho các bạn biết nha. Lúc này tôi sẽ chơi một cái trò như sau. Để ý đoạn này này. Đoạn này tôi sẽ làm cho mất màu này. Phần màu này tôi giữ nguyên này. Được chưa? Và màu này giữ nguyên thì cái hình nhá. Các bạn nhìn này, tôi cho lên trên tất cả này. Tôi cho lên trên tất cả. Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải và tôi đè vào đây. Với cái hình này các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ chọn vào hòa trộn làm sáng ảnh cho các bạn. Làm sáng ảnh là cái này đúng không ạ? Nó sẽ sáng trưng này đúng không ạ? Các bạn nhìn thấy sáng hơn so với cái này chưa? Hoặc thậm chí là các bạn có thể chọn cho tôi là cái đường viền của nó có thể là một cái màu sáng hơn so với bình thường. Các bạn có thể chọn một cái màu sáng như này để cho sáng hơn nữa đi. Được chưa? Đó, xong rồi. Rồi, sau khi đã sáng nhảy, các bạn được quyền tiếp tục chọn cho tôi một giá trị như sau nữa là bạn dùng mặt nạ cho tôi. Và sau khi dùng mặt nạ xong thì hãy dùng gradient để làm cho nó chuyển lên phần nền. Thì trong trường hợp này tôi sẽ chơi một cái trò gradient hai bên là màu đen. Hai bên là màu đen nhá. Rồi, tiếp giữa của các bạn sẽ là một cái màu tên là trắng. Và lúc này tôi sẽ kéo từ trái qua phải cho các bạn từ đây này, kéo sang đây này, nhìn chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy cái đường nét này của tôi này. Đấy, nhìn chỗ này chưa nhỉ? Alo.
Được rồi ạ. Rồi, các bạn nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã có đường nét này xong thì bạn được quyền làm sao copy sang những sản phẩm còn lại. Nhưng nhớ một điều, trước khi copy thì tôi chuột phải chọn vào cái khung nhá, rectangle này. Nhìn chưa? Và cái rectangle này của các bạn thì các bạn nhớ cho tôi là cái hình này của chúng ta, cái đường viền này của chúng ta cần phải giảm độ lên 1 độ để cho nó trầm lên 1 độ. Được không ạ? Nào, lúc này tôi sẽ cầm vào đây và tôi sẽ kéo xuống đây cho các bạn. Ok. Các bạn sẽ nhìn thấy nó trầm lên 1 độ thì cái đường này của chúng ta nó đưa vào nó sẽ cực kỳ hợp lý. Nhìn chưa? Đó. Đó, thì các bạn có thể giữ phím man, bạn kéo ra cho tôi, kéo này tí một tí cho tôi và kéo này tí cho tôi, được chưa? Đấy nhá. Chúng ta có 3 điểm phát sáng. Tiếp theo nữa thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái giới chỉ như sau là Ctrl O. Lúc này chúng ta xử lý một mặt kỹ thuật như sau là cửa sổ E. Thôi tôi sẽ ấn vào đây cho các bạn. Tôi sẽ chọn vào thư viện ảnh và cái này thì không còn xa lạ với cái background của tôi nữa. Tôi sẽ chọn vào phần texture. Trong phần texture thì các bạn nhớ cho tôi một điều như sau là tôi đã cung cấp cho các bạn cái này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ chọn một cái điểm sáng, lên điểm sáng đấy. Và cái điểm sáng này thì các bạn ấn vào Ctrl A cho tôi, Ctrl C cho tôi và sang file thiết kế của chúng ta thì ấn vào Ctrl V. Cái hình này của chúng ta đưa vào. Ctrl T của chúng ta sẽ kéo vào đây. Được chưa? Cái này có 2 sự lựa chọn cho các bạn, đó là gì? Khi tôi tích vào đây một cái tôi ấn Enter thì lúc này tôi hòa trộn làm sáng ảnh cho các bạn. Đây, điểm này các bạn có thể đặt vào phía trên, đặt phía dưới hay là chỉ đặt vào một cái thôi. Tùy theo tính chất của các bạn là Ctrl T và giữ Shift cầm nó kéo vào đây. Được chưa? Các bạn có thể đẩy lệch lên một tí để cho nó khác biệt đi ạ. Thu nhỏ lại cái hình một tí ạ. Ok, đặt đây. Nhưng có nhiều người bảo là thầy ơi, vậy thì em muốn là cái này nó có thể là thiên về màu xanh có được không mà thầy? Giữ phím man chúng ta copy xuống đây, chúng ta đặt vào thẳng vào trực tiếp của thằng này. Chuột phải chọn vào thằng này được không ạ? Này nhá, bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn chiêu thức này. Các bạn để ý cho tôi là trong trường hợp này muốn biến trở thành màu xanh thì buộc chúng ta phải làm một thao tác như sau. Lập ra một layer mới. Nhớ nhá, lập ra một layer mới. Hãy chọn một cái màu xanh cho tôi. Y ngắn này. Muốn bất cứ màu gì đó thì bạn hãy chọn màu trước đã. Đổ màu được không ạ? Đổ màu nhá. Bằng Alt Delete thì các bạn có thấy là phủ trên lớp màu không? Cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Alo? Thấy rồi ạ. Bây giờ tôi cho cái lớp màu xanh này chui vào cái biểu tượng ngôi sao kia thì sao ạ? Alt Ctrl G thì có phải như này không các bạn? Alo? Đúng rồi ạ. Và bây giờ muốn nó đúng là cái màu này thì chúng ta chỉ cần thay đổi cái thao tác hoặc hòa trộn thôi, đó là color phát được luôn. Các bạn có nhìn thấy màu xanh là màu xanh của tôi chưa? Có thế ạ. Ok, thế thôi. Lần sau làm chính xác màu luôn, chuột phải chọn thằng thứ hai. Cũng tương tự như vậy, tôi lập một layer mới, tôi lại đổ màu bằng Alt Delete. Lại cho chui vào bằng lệnh là Alt Ctrl G và sau đó dùng hòa trộn là color. Thế là các bạn đã thấy là tôi đã lập xong. Và sau khi làm xong bạn có thể được quyền là ép nó lại thành một bằng Ctrl E. Đấy nhá, thì lúc này hòa trộn này, sáng ảnh này. Rồi chuột phải chọn thằng này thứ hai này, chọn cả hai cái này ép này một cho nó nhẹ này. Sau đó lại hòa trộn làm sáng ảnh này. Đấy thì khi mà các bạn thiết kế như này thì cái độ tinh của thiết kế của chúng ta nó sẽ rất là cao. Được chưa? Ok, sau đó thì bây giờ đến phần tiếp theo cho các bạn. Ví dụ hôm nay thì tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một cái chiêu thức để các bạn có thể làm những cái đường vệt. Ví dụ có nhiều người thì người ta sẽ dùng một cái bút bê. Cái bút bê của chúng ta là cái bút bê như thế này và chúng ta sẽ cho nó to này. Ok, chúng ta sẽ chọn một cái hình bút đầu tròn và tôi cho to hết cỡ lên. Cái bút này thì tôi sẽ chọn đầu tiên là một cái màu xanh đậm. Một cái màu xanh đậm là từ đây. Được chưa? Và các bạn tích thẳng vào đây cho tôi, lập ra một layer mới nhá. Nào, x vào đây. Chúng ta có thể tích nhiều hơn một tí. Rồi sau đó thì các bạn sẽ thay đổi cái màu này lên một chút xíu. Thu nhỏ cái đầu bút lại. Giữ phím man, chuột phải kéo vào trong, tích vào đây. Rồi sau đó thì các bạn sẽ tích thêm một lần nữa là kéo vào đây cho tôi. Tiếp theo giữ phím man kéo vào trong một tí nữa và kéo vào đây.
Và chúng ta lại tiếp theo một lần nữa thì chúng ta lại chọn sáng đi nữa này, thu vào trong kéo ở đây. Và cuối cùng của các bạn thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu sáng nhất thì các bạn có thể tích cái điểm giữa. Nhìn thấy chưa? Và với cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi đây là cái bút của chúng ta. Được chưa? Chúng ta có rất nhiều sự lựa chọn này. Như hôm trước chúng ta vừa học xong, đó là cái gì? Các bạn có nhìn thấy cái phân tán này không ạ? Alo? Có. Thế nha, các bạn có thể chọn đầu tiên là màu đen, sau đó màu trắng. Ok, đây là độ phân tán của chúng ta. Và sau khi đã có phân tán nhảy xong thì các bạn có thể được quyền lựa chọn. Nhìn nhá, nó là một cái màu cho các bạn, nó phân tán ra ngoài. Và lúc này cái màu của chúng ta thì chúng ta sẽ đổ màu kiểu gì bây giờ? Ví dụ trong này Ctrl Shift U thì nó là đen trắng, thì nó chính là cái hình này của các bạn. Các bạn ấn vào Ctrl Y thì nó lại thành màu trắng lan tỏa như này, đúng không ạ? Nhìn chưa? Vâng. Đúng chưa? Rồi, bây giờ tôi ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ lại bên trong. Thế nha, các bạn có thể được quyền lựa chọn như này. Đó. Và sau khi đã lựa chọn xong này, cái này thì cái điểm ở giữa màu sáng này tôi có thể được quyền chọn cho nó một cái màu trắng tinh. Chúng ta sẽ chọn một cái màu trắng tinh nhá. Đây ạ. Ctrl T, tôi thu nhỏ lại tí. Được chưa? Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào bút B và tô vào đây cho tôi là màu trắng này. Đấy, các bạn có thể lựa chọn nha. Hoặc là các bạn có thể làm từ đầu được. Ví dụ như là có nhiều người thì phóng lên B, cho nó to ra, chọn vào đây. Màu trắng này. Phóng to này, màu trắng này. Sau đó thu nhỏ lại này, màu trắng tiếp theo này. Thu nhỏ lại màu trắng tiếp theo này, được chưa? Sau khi đã có này xong thì bạn sẽ dùng hòa trộn cho tôi là làm điểm sáng nhảy. Và sau khi chọn sáng nhảy thì bạn hãy lập ra một layer mới cho tôi và ép nó thành một. Ép nó thành một bằng lệnh gì? Ctrl E. Và sau khi Ctrl E xong thì bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi. Thì trong cái phần Ctrl T của các bạn thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có cái biểu tượng cho các bạn, đó là gì? Chúng ta có thể giữ phím gì? Ctrl T Warp này, các bạn nhìn nha. Và chúng ta có thể cầm điểm này, chúng ta kéo vào đây để tạo ra cái điểm sáng cho các bạn. Và trong trường hợp này thì các bạn có thể cầm điểm này, các bạn có thể đẩy lên trên xuống dưới này, nhìn chưa? Và những cái vệt sáng như thế này các bạn nhìn này, tôi sẽ cầm này, tôi kéo đây, tôi cầm này, tôi kéo đây, tôi ép nó lại thành một như này. Tôi sẽ kéo theo cái chiều mà các bạn mong muốn. Đó, các bạn nhìn chưa? Ok, chúng ta sẽ kéo ở đây. Đó, cái này các bạn sẽ đẩy lui ra ngoài một tí cho tôi. Đấy, và sau đó thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta nó đã được cái mong muốn của chúng ta rồi, thì chúng ta ấn vào V, thế là chúng ta đã có một cái nét và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại như này. Được chưa? Với cái biểu tượng này các bạn nhớ cái phần là phát sáng của tôi thì tôi đã dạy cho các bạn, đó là chuột phải chọn là Blending Option này. Các bạn sẽ bỏ thuộc tính là cái phần Transparency Shape Layer này. Sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi là Color này. Thì nhìn chưa? Và sau khi đã có Color xong thì các bạn nhớ cho tôi một điều là Fill, các bạn giảm nhẹ xuống. Đấy nhá, đây là một đối tượng này. Giữ phím Man, bạn copy vào đây và Ctrl T và kéo như này. Đó. Rồi tiếp theo các bạn sẽ giữ phím, tất nhiên cái này phải đẩy cao lên một tí này, sáng hơn này. Thì cho giữ phím Man, các bạn đẩy này cho tôi lại Ctrl T và lại thu nhỏ đối tượng này lại một tí nữa. Chúng ta sẽ xoay biểu tượng đi để tạo ra những cái hiệu ứng như thế này. Và mỗi một cái đối tượng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi thấp xuống này, đối tượng số 2 thấp xuống này để cho nó như thế này. Đấy. Và sau khi đã lựa chọn xong cả ba thì bạn ép cả ba lại thành một cho tôi bằng Ctrl G. Ctrl G là group lại. Sau đó dùng mặt nạ cho cái Ctrl G đó để làm sao để cho cái chân của chúng ta nó có thể, chân này nó ở phía trên. Thì các bạn có thể dùng bút B bạn tô vào đây cho tôi. Đó là cái màu của chúng ta. Các bạn có thể thu nhỏ cái opacity xuống để tô dần. Được chưa? Đoạn này thì các bạn có thể làm mất đi hay như nào đó tùy các bạn. Đây là cái vị trí mà các bạn có thể tạo ra các hiệu ứng. Được chưa? Với cái biểu tượng này thì các bạn có thể giảm nhẹ cái đối tượng hình này xuống. Ví dụ các bạn có thể chọn vào đây và chúng ta chọn ấn vào số 50. Quên mất
chúng ta sẽ chọn vào cả cái biểu tượng huỳnh của chúng ta. Đây 50 đấy, 80 đấy. Đó, nhìn chưa? Đây là một kiểu. Nhưng còn kiểu thứ hai của các bạn nữa, nó là gì ạ? Ở đây nó có một cái bút khá là thú vị cho các bạn. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn bài hôm nay. Và cái này thì chúng ta sẽ thiên về kỹ thuật, nên là các bạn sẽ để ý đoạn này nhé. Tôi sẽ tắt mắt đoạn này đi, được chưa? Nhìn nhá. Rồi, Ctrl on. Lúc này thì các bạn sẽ chọn đến cái phần ổ cho tôi, đó là phần chơi gôn đây. Trong cái phần bài chơi gôn này thì tôi đã tìm ra một cái banner đây, banner nha. Và cái này thì là các bạn sẽ ghi là thế giới gậy gôn gì đó, tùy các bạn có thể đánh text cho tôi. Tạm thời là chúng ta đánh một cái text như này. Và sau khi chọn xong này thì các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và tôi kéo này ra. Rồi, phần thứ hai là chúng ta sẽ có 100% chính hãng. Các bạn sẽ chọn vào đây, chính hãng. %. Đây là hai cái nội dung mà chúng ta có thể lấy ở trên mạng. Và sau khi đã chọn xong thì tôi chọn 1, tôi chọn 2. Các bạn nhìn vào, chúng ta có thể kéo thẳng trực tiếp sang cái file thiết kế của chúng ta. Đây, lúc này chúng ta sẽ thay đổi một tí là cái text này, cái logo này của các bạn sẽ phải làm sao có thể là nằm ở một cái vị trí nào đó trên bên tay phải. Các bạn có thể bắt vào vị trí này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái text. Đây, một text của chúng ta là như này. Được chưa? Và text này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu xanh sáng như thế này, sáng hơn. Ok. Rồi, tiếp theo thì cái thế giới gậy gôn này của các bạn nó có hai giá trị như sau. 100% chính hãng thì các bạn có thể chọn vào thế giới gậy đời T, chúng ta sẽ chọn xuống. Tôi có thể copy cái này riêng là Ctrl X. Sau đó thì các bạn sẽ nhớ là càng tách ra bao nhiêu. Cái này thì tiêu đề, cái chữ tiêu đề thì các bạn sẽ xếp cho tôi thành hình chữ nhật. Có thể là xếp như thế này, 100% chính hãng này, chính hãng 100% này. Nhìn chưa? Và với cái này thì các bạn có hai sự lựa chọn là bạn tích vào đây cho tôi và giữ phím man thu nhỏ lại như này. Đây cũng là một kiểu này. Và cái này thì tôi sẽ để ngang này, tôi sẽ phóng to đây. Một thằng. Còn thế giới gậy gôn, ví dụ thế giới thì tôi sẽ chọn là gậy gôn xuống phía dưới như này. Ví dụ hoặc là chữ gôn này các bạn có thể chọn vào cho tôi là Ctrl X ra một tí. Và tôi sẽ ấn vào T và tôi tích vào đây. Cái này các bạn ấn vào Ctrl T cho tôi và phóng to lên. Các bạn có thể có một cái giá trị là thế giới gậy gôn như này. Chọn số 1, chọn số 2 cho chúng ta. Và nhớ một điều rằng cái gậy gôn này thì bằng kích thước của cái này nhé. Nên các bạn sẽ kiểm tra lại T cho tôi. T của cái này bạn kiểm tra cho tôi đang là 13. 13 phải bao nhiêu thì bạn copy cái này cho tôi Ctrl C. Sau đó thì chuột phải vào cái thế giới gậy gôn này thì các bạn ấn vào Ctrl V. Ngay lập tức là sẽ làm sao được đúng như cái hình mà bạn mong muốn. Được chưa? Rồi, chuột phải thứ hai thì cái này cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ chuột phải chọn vào đây. Tôi sẽ đặt vào vị trí này, tôi ấn vào Ctrl T và tôi kéo nhảy cho các bạn. Được chưa? Hoặc các bạn có thể để một cái giá trị là nó có thể bằng hay gì đó thì các bạn nhìn này, tất cả các chữ khi đánh ra thường thường là các khoảng cách này nó không có đều nhau. Nên các bạn có thể tích vào điểm giữa, giữ phím Alt, ấn nút chuột sang trái sang phải để nó sát lại. Hay tương ứng với giá trị T, nó chính là khoảng cách giữa của cái đối tượng đây. Nó chính là cái này thôi. Nên các bạn có thể điều chỉnh để cho cái text mình nó đẹp hơn nha. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây. Đây là một trong những cái cách xếp nó an toàn. Chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây, xếp nhảy. Và cái biểu tượng này của các bạn thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ phóng to thì tí nữa cho nó nhảy để cho nó đều. Được chưa? Cái này có hai giá trị lựa chọn là 1, 2. Cái này tôi sẽ kéo xuống một tí. Rồi. Cái biểu tượng chính hãng này tôi sẽ đẩy xuống một chút xíu. Và cái biểu tượng này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái, hai cái thế giới này
thì tôi sẽ chọn T này, màu có thể trầm đi 1 độ để nó ra chính phụ này, được chưa? Tiếp theo cái phân cách giữa các đối tượng này thì tôi sẽ dùng một cái nét cho các bạn là một cái công cụ M và phân cách giữa này. Và sau khi phân cách giữa này thì các bạn nhớ để ý cho tôi là tôi sẽ đổ màu bằng cái này. Và tôi đổ màu bằng cách là lập ra một layer mới nhá. Đổ màu thì nó sẽ có một cái nét viền như này ở giữa. Và sau khi đã có nét viền ở giữa xong thì để muốn tạo ra cái nét viền này chuyên nghiệp thì người ta phải làm một cách như sau, đó là tôi sẽ dùng một cái phương pháp gì này, tạo ra mặt này. Dùng gradient đen trắng là ở hai bên đầu là đen và giữa là trắng, để giữ phần giữa lại. Tôi kéo từ trên xuống dưới bằng đúng vào phần vị trí này. Thì cái nét của chúng ta nó sẽ rất là chuyên nghiệp, và lúc này chúng ta sẽ thu nhỏ lại. Được chưa? Đấy, chữ của chúng ta được nhảy. Và lúc này các bạn sẽ được quyền là điều chỉnh cho nó bằng cách là chuột phải chọn thằng số 1, chuột phải thằng số 2, chuột phải thằng số 3, chuột phải thằng số 4. Được chưa? Và cây bên này chuột phải thằng số 5, bạn đẩy cái này hoàn toàn lên 5 cho tôi ở vị trí này. Và toàn bộ tất cả cái này thì các bạn sẽ đẩy ở xuống phía dưới cho tôi một tí để làm sao cho nó phù hợp. Tiếp theo cái phần chính hãng này của các bạn hoặc là gậy này, các bạn có thể dùng T và dùng cái phông chữ là nó có thể là nét mảnh. Phông chữ nét mảnh đi với phông chữ là nét dày, nhưng cùng một loại phông, nhớ nhá. Đó, tôi đang dùng cái phương pháp cho các bạn lựa chọn. Rồi, tiếp theo. Sau khi đã lựa chọn xong thì cái biểu tượng này text của chúng ta nó nằm ở đây hay là chúng ta sẽ nằm ở vị trí nào đó. Ví dụ chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta sẽ chọn vào vị trí này, thu nhỏ lại. Được chưa? Tiếp theo, bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái thiên về kỹ thuật, nó có 2 kiểu cho các bạn. Các bạn nhớ là cái bút B của chúng ta nó có một cái bút đâu là gọi là cứng, đây là cứng. Nên là các bạn nhìn này, tôi sẽ lập ra một layer mới nhá, tôi vẽ cho các bạn này, tôi sẽ chọn một cái màu tên là trắng này. Đây các bạn nhìn đây nhá, vẽ cứng này như này. Vẽ đến đâu thì hình nó rất là cứng, nó không có mềm. Nhưng còn cái thứ hai thì nó sẽ làm sao? Đây cái đầu bút này chúng ta đây là mềm, tốn đầu thì nó có độ nhòe. Mọi người nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Alo? Alo? Dạ có thấy thầy ơi. Rồi tiếp theo này. Rồi, bây giờ vậy thì tôi sẽ chọn cái bút này là đầu cứng. Vậy thì để muốn biến một cái bút cứng trở thành một cái bút mềm, hoặc cái bút mềm trở nên thì nó tùy thuộc vào cái hard disk này. Ví dụ tôi đang chọn bút cứng nhá, bút mềm nhá, thì tôi kéo hard disk này lên 100 thì ngay bút thành cứng. Còn khi mà tôi cầm cái hard disk này kéo về xuống dưới thì chúng ta sẽ trở thành mềm. Ok, mọi người để ý cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ vâng ạ. Dạ vâng. Rồi, mọi người đã hiểu được bản chất đấy nhá. Nhìn này, người ta có rất nhiều kiểu để cho các bạn lựa chọn. Ví dụ có những người như hôm trước tôi đã nói cho các bạn là vẽ một cái biểu tượng là một cái đường dài như thế này, một cái nét dài như này. Sau đó lập ra một layer mới, quên mất, dài phải cực kỳ dài luôn. Đó, lập ra một layer mới và đổ một cái màu như này. Sau đó giữ phím A, V, cầm máy kéo đây, chọn vào 80, giữ phím A kéo sang đây, chọn vào 70, giữ phím A kéo vào đây, chọn vào 60, giữ phím A chọn vào đây là 40, giữ phím A chọn vào đây là 20. Đấy, các bạn có thể chọn lựa như này. Đây cũng là 20 đấy. Và sau khi đã chọn xong thì các bạn có thể ép nó lại thành 1 nha. Được chưa? Ctrl E. Và sau khi Ctrl E xong thì cũng tương tự như vậy, bạn sẽ chơi một tròn là Ctrl T và chơi tròn là kéo ngang sang. Đây, giữ phím ăn như này. Đấy, xoay ra dọc này. Và sau khi đã chọn xong này thì bạn ấn vào Ctrl T giúp tôi thì cái này nó sẽ có lệnh warp. Và cũng tương tự như vậy, bạn có thể chọn vào vị trí là Custom. Và chúng ta chọn vào 3x3 hoặc là 3x2, ví dụ như thế. Ví dụ trong trường hợp tôi ấn OK thì nó sẽ có bài nhỉ. Giữ Shift, các bạn có thể quét qua điểm này. Đó, và chúng ta sẽ đẩy cái này lên trên đây. Được chưa? Và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta kéo ra ngoài, chúng ta giữ tích vào đây một điểm, giữ Shift, chúng ta kéo vào đây, chúng ta đẩy cái này lên trên đây. Rồi, giữ gì tích vào ra ngoài, giữ Shift, chúng ta lại quét vào đây và chúng ta đẩy cái này xuống dưới đây. Được chưa? Và tiếp theo nhé, các bạn sẽ nhìn này, điểm chúng ta phải xoay ra này, chúng ta sẽ phải thu nhỏ này, chúng ta sẽ phải đi xuống đây này.
Đấy, phóng to trong quy trình này khi làm thì hãy nhớ là phóng to ra và để cho chúng ta dịch chuyển cho nó tốt hơn này nha, giữ shift này. Rồi chúng ta sẽ dịch chuyển này. Này, tích vào màn hình này, giữ shift này, kéo vào đây thì để cho chính xác. Đấy, có nhiều người thì người ta sẽ làm là để ra chừa vào trong chừa ra ngoài một tí này, phóng to ra một tí này, được chưa? Rồi điểm này thì các bạn giữ shift cho tôi, cầm điểm này và đẩy ra sang bên này. Giữ shift kéo vào đây. Chúng ta có điểm ở bên này. Và nhớ là xoay cái vị trí này ra để nó sẽ đúng theo hình của các bạn. Nhìn chưa? Và chúng ta có thể đẩy cong to ra như này. Trong trường hợp này thì các bạn sẽ giữ shift tích vào đây một điểm cho tôi, quét qua vào đây và chúng ta xoay để nó sẽ đi theo đường cong của các bạn. Rồi điểm này chúng ta sẽ làm sao tích vào đây là giữ shift đẩy vào đây. Đó, rồi chúng ta sẽ giữ shift tích vào đây một lần nữa, chúng ta quét vào đây và xoay cái góc độ này ra một tí nữa để cho nó theo đúng hình. Chúng ta sẽ tích vào đây, giữ shift quét vào đây và xoay tiếp theo hình. Được chưa? Rồi, sau khi đã đến đây xong thì chúng ta sẽ quét qua vị trí này. Và sau khi vị trí này thì tôi thu nhỏ này. Chúng ta sẽ đẩy sang trái này và xoay này. Rồi, xong chưa? Và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này tôi sẽ được quyền là tôi sẽ cầm từng đối tượng, chúng ta có thể quét qua này. Quét qua, giữ shift quét qua từng đối tượng này và chúng ta có thể bẻ cong này. Các bạn có thấy không? Chúng ta có thể bẻ cong từng tí một. Hoặc các bạn có thể tự sử dụng một cái lệnh nữa là bạn ấn vào biểu tượng là tích vào đây. Và sau khi đã lựa chọn xong nhé, các bạn nhìn này, cái hình của chúng ta được quyền như này. Chúng ta được quyền chọn cho nó một giá trị như sau là chọn vào filter, chọn vào phần liquify. Với cái liquify này như các bạn biết rồi này, nó sẽ làm sao, nó sẽ chọn ở đây và chúng ta có thể đẩy xuống dưới này, đẩy xuống dưới để nó tự uốn nắn này. Được chưa? Đấy thì đấy là lý do tại sao mà mình có thể áp dụng lệnh mà của mình là có thể chéo nhảy. Và sau khi đã áp dụng xong như này thì bạn có thể chuột phải chọn là blending option này. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào phần transparency shape layer và chúng ta chọn vào biểu tượng là color. Với cái color nha thì bạn sẽ ấn OK giúp tôi này. Đây. Nó phát sáng nha. Và sau khi phát sáng xong thì bạn sẽ đẩy vào đây cho tôi. Được chưa? Và sau này thì các bạn sẽ giảm pin cho tôi. Đấy nhá. Đây là một kiểu. Và với cái kiểu này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có rất nhiều những cái khía cạnh để cho các bạn lựa chọn. Ở đây nó có bàn tay. Bàn tay là di hình đây. Bạn di qua như thế nào thì nó sẽ hình như vậy. Nha. Đấy là một cách. Một cách khác thứ hai là các bạn sẽ làm sao làm mặt nạ cho nó và tô cho những chỗ mà không cần thiết. Ví dụ chỗ này không cần thiết thì tô ở đây để chân đi lên. Chỗ này tô mờ đi. Ok, chỗ này có thể làm sao mờ đi. Ok, được chưa? Đấy có nghĩa là đây là cái đoạn mà hiệu ứng chúng ta xử lý để làm sao cho nó hiệu ứng ra được. Đấy là một cách nhá. Cách thứ hai, bạn sử dụng trực tiếp bút cho tôi. Lúc này cái bút của chúng ta đâu? B. Vừa rồi tôi vừa nói là bút cứng và bút mềm. Và trong cái bút này thì tôi sẽ dùng cái bút đó là bút cứng. Bút cứng lúc này thì các bạn sẽ kéo xuống cho tôi. Đây là bút cứng này, hình tròn. Thì lúc này để cài đặt cho cái đầu bút đấy thì người ta làm bằng cách nào? Nhìn nhá, đoạn này quan trọng này. B. Thu nhỏ đầu bút lại, nó chỉ tầm này thôi. Được chưa? Nó vẽ ra từ đây. Nó vuốt ra đoạn này, nó ok đi nha. Thì chúng ta ấn vào công cụ đó là gì? B rồi. Sau đó chúng ta ấn vào F5 để điều chỉnh đầu bút. Thì trong cái công cụ F5 của các bạn nó có một cái bút rất hay cho các bạn, đó là bút gì? Bút tip shape. Ấn vào bút tip shape. Mọi người nhìn cái bút tip shape này chưa nhỉ? Alo. Em thấy rồi ạ. Thì các bạn để ý cho tôi là cái spacing này thì các bạn kéo ra thì có phải đầu bút nó giãn ra không ạ? Thấy ạ. Rồi, giãn ra nhá. Rồi, xong. Bước thứ hai, bạn ấn vào Shape Dynamic. Ấn Shape Dynamic là phải tích vào cả cái chữ, chứ không phải tích vào cái đầu này. Thì có file size editor này chính là phần độ to nhỏ. Các bạn có nhìn thấy to nhỏ chưa? Thấy rồi ạ. Rồi, tiếp theo này. Các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi có một cái giá trị là cho cái hình này. Khi đây, spacing. Cái này là nó có một cái rất hay là các bạn cầm kéo này nó sẽ bay lên lan tỏa cho các bạn. Nhìn chưa? Lên trên và xuống dưới cho các bạn này. Nhìn chưa? Được, thấy rồi. Rồi tiếp theo ở đây nó có một lệnh là transfer. Transfer là chính là độ xa gần của đối tượng. Ví dụ các bạn để vào đây thì bằng nhau hết. Nhưng các bạn kéo xa này thì nó sẽ làm sao? Nó có xa gần cho các bạn. Kiểu mờ rõ đấy. Và sau khi đã lập giá trị này thì tôi sẽ tắt nó đi. Và lúc này chúng ta chỉ việc làm sao? Vẽ này các bạn nhìn nhá. Tôi vẽ nhẹ được không ạ? Nào tôi thu nhỏ lại một tí và vẽ nhẹ được không ạ?
Mọi người có nhìn thấy cái này không ạ? Em có thấy ạ. Được chưa? Và thu nhỏ đầu bút này, có thể vẽ này như này được không ạ? Rồi, đường biên cho nó mềm hơn. Đấy, phải có những cái hạt to, hạt nhỏ, hạt xa, hạt gần. Được chưa? Ok, chúng ta sẽ chườm vào đây. Cái này có thể vuốt lên đây. Đấy nhá. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa? Và lúc này sau khi đã chọn xong thì các bạn có thể vẽ ra bên ngoài. Với cái vẽ ra bên ngoài thì tôi khuyên các bạn hãy lập ra một layer mới cho tôi, vẽ chuột phải chọn là blending option này. Thứ hai là bạn sẽ chọn vào đây này, bỏ thuộc tính này. Thứ ba là chọn vào color này. Sang thứ tư là sẽ làm sao vẽ đây, vẽ này. Nhìn chưa? Đấy, vẽ này là vẽ để ăn điểm lên bên ngoài thôi, nhìn chưa? Và với cái này các bạn hãy giảm cái phin đi cho tôi. Được chưa? Đó. Với những giá trị như này thì cái việc của cái này của các bạn, bạn muốn cho cái phần nào rõ hay là mờ nó cũng rất là đơn giản, lập ra một layer mới và B và chúng ta tô như này thì nó cũng hết cái hình này của các bạn được. Ví dụ tôi sẽ chọn vào cái bút tròn, tô lên đi qua chân. Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Rồi, tiếp theo nó còn một cái loại đầu bút nữa cho các bạn xem nhé. Tôi tắt bỏ cái này đi cho các bạn xem này. Bút nữa này cho các bạn là bút B này, bút G này tôi gửi cho các bạn rồi. Trong bút này nó có một cái bút rất hay, đó là bút đầu xòe. Nhìn thấy bút đầu xòe này của tôi chưa? Lập ra một đây mới nhá. Nhìn này, bút đầu xòe chưa? Đây, tô nhảy đúng không? Vậy bút đầu xòe này nó liên quan đến cái gì thì các bạn nhớ là F5 giúp tôi. Cái bút đầu xòe này rất hay là khi ấn vào xếp layer này, nhìn thấy không? Bút tiếp xếp này nó sẽ có điều chỉnh cho các bạn là độ thưa. Nhìn thấy thưa chưa? Mọi người nhìn thấy thưa chưa? Rồi, chúng ta sẽ có một cái lệnh tiếp theo, đó là các bạn sẽ kéo ở đây cho tôi là nó sẽ là như thế này. Đây ạ. Ok, tôi sẽ thu nhỏ cái này đây. Thấy chưa? Bút đầu xòe nhá, các bạn nhìn chưa? Chúng ta có thể thu nhỏ lại, chúng ta cho đầu bút nó bé lại một tí cho các bạn dễ nhìn hơn. Đây ạ. Đây là xoay của bút này, nhìn chưa? Đó, các bạn sẽ nhìn thấy là đây. Đó, rồi. Các bạn có nhìn cái nang này chưa? Xong chưa nhỉ? Nhìn cái này chưa? Cái này nha, cái này là cái quan trọng này, nhìn chưa? Alo, nếu mình nhìn cái này chưa nhỉ? Alo, rồi bây giờ thử vẽ cho các bạn xem nhá. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa? Có nhìn thấy cái này nó là một màu trắng à? Có. Thì trong cái bút của chúng ta nó có một cái áp lực là cái này nếu mà bạn giảm áp lực đi thì độ đậm nó vẫn thế, nhưng nó tạo ra xa gần của các điểm đầu bút khác nhau. Tại vì cái bút này làm lên từ rất nhiều hình, nên các bạn có thể chọn là 15 nhé, enter này, nhìn chưa? Và tôi vẽ cho các bạn xem. Mọi người nhìn này chưa? Ok, tôi sẽ giảm xuống cho các bạn xuôi tầm khoảng 5, enter. Các bạn nhìn là vẽ này. Ok, mọi người có nhìn thấy cái đường này của tôi chưa? Phóng to cho xem. Ui trời, hiểu cái này chưa? Nhìn này. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Rồi, xếp dynamic này. Chúng ta sẽ có một cái bút tiếp xếp đã có xong và chúng ta có thể được quyền xoay cái hướng của nó ra này. Nhìn nhá, vẽ vào đây. Ok. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Alo. Đó. Rồi bây giờ tôi bớt nét nhé. Đây là nét nhiều hay nét ít này. Nhìn chưa? Nhiều ít này. Nhiều ít này. Ít nét đi thì nó vẽ được như này. Để cho nó đơn giản hơn. Ok. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Đó. Thấy rồi. Đấy, hôm trước có nhiều bạn cứ hỏi tôi là cái background nó vẽ kiểu gì đấy thì đây. Nhưng mà đôi lúc các bạn để ý cho tôi là có nhiều bạn bảo chứ ô thầy ơi, nhưng mà em muốn cho nó cong tròn đều thì bằng cách nào? Thì người ta có một cái tiêu chí như sau. Sau khi đã có bút xong, bạn có thể dùng công cụ pen. Bạn sau khi đã có pen xong thì bạn sẽ phải làm cho tôi một cái thao tác như sau. Đó là pen dạng số 1. Bạn tích vào đây một điểm cho tôi, bạn tích vào đây một điểm cho tôi và uốn theo đường chiều đường cong của tôi nhá. Uốn như này thì chắc là khó trượt lắm á. Ok, chúng ta sẽ kéo ở đây. Cầm điểm này kéo ở đây cho tôi. Cầm điểm này kéo ở đây cho tôi.
cầm điểm này kéo vào đây cho tôi. Rồi, cầm cái điểm này kéo vào đây cho tôi. Và chạy đến đây. Ok, mọi người thấy mà cái đường cong nó chưa được ổn lắm thì tự uốn nhá. Ok, mọi người đến đây hiểu chưa nhỉ? Hiểu rồi ạ. Rồi, sau khi đã có pen xong, sau khi đã có cái pen xong và điều chỉnh nó mượt mà rồi, ngon lành rồi, bây giờ người ta sẽ có một cái lệnh rất hay, đó là có pen xong rồi thì sẽ công cụ là B. B của chúng ta là cái bút vừa rồi vừa làm. Chúng ta ấn vào Enter thì bút sẽ tự chạy theo đường dẫn cho các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái này, đừng hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Có nghĩa là làm cho cái bút nó chạy theo đường dẫn cho các bạn đấy ạ. Các bạn nhớ nhá, bút chạy theo đường dẫn là người ta làm như thế này. Nhìn thấy chưa? Đó. Và sau khi bút chạy theo đường dẫn xong thì bạn ấn vào Ctrl Enter cho tôi, thì lúc này tôi đã có một cái đầu bút như thế này. Và các bạn được quyền làm sao chỉnh cái này nuôi xuống một tí. Có thể ấn vào Ctrl T là một tí và cầm kéo ra đây tí được không ạ? Giữ Shift kéo đây. Sau khi đã kéo này xong thì các bạn có thể được quyền lựa chọn cho tôi đó là gì? Còn nhớ cái lệnh mà chuột phải Blending Option này. Hoặc là các bạn có thể sử dụng đầu tiên là Overlay xem là màu đấy nha. Đây, màu nha. Còn nếu mà chúng ta không dùng Overlay mà chúng ta làm phát sáng thì chúng ta sẽ có cái này. Và tất nhiên là phải bỏ thuộc tính này đi rồi. Và sau khi đã bỏ thuộc tính này đi thì các bạn nhớ cho tôi, buổi sau tôi sẽ nâng cấp phiên bản cho các bạn là làm phát sáng như nào. Lúc này các bạn sẽ ấn OK và giảm cái fill dần đi. Đấy cũng là một cách nhé. Các bạn hiểu cái ý của tôi chưa nhỉ? Alo. Vâng ạ. Rồi có nhiều bạn là bảo thầy ơi, nhưng mà cái này em muốn là nó phải là màu của nó thì nó có được không ạ? Nó có thể là màu sáng có được không ạ? Giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là dùng cái gì ạ? Chúng ta sẽ dùng cái biểu tượng lập ra một layer mới và đổi cho nó một cái màu y ngắn chỉ thẳng vào đây, lấy cái màu sáng trưng, đổi màu phía trên. Ctrl Alt G. Sau đó thì dùng phím gì? Color. Được chưa? Nhưng lúc này color thì nó lại không đúng, bởi vì nó là màu trắng rồi, nên bạn có thể dùng trực tiếp cho tôi đó là no mờ được, nó là cái màu này. Và cái màu này muốn cho nó sáng nhiều, sáng ít tại nhiều chỗ khác nhau thì các bạn có, đây là màu xanh của chúng ta đúng không? Chúng ta có thể chọn điểm giữa này và chỉnh sáng nó được không ạ? M quét qua phần giữa này. Được chưa? Hãy chỉnh sáng nó lên bằng cách nào? Ví dụ tôi chọn vào công cụ Level. Cái này các bạn có đồng ý với tôi là tôi chỉnh này thì có phải sáng không? Cả nhà mình nhìn cái này chứ nhỉ? Alo. Thấy rồi. Và chỉ áp dụng cho nó là áp dụng cái thằng này thôi, nên là ấn vào thằng này được không ạ? Nhìn chỗ giữa này sáng chưa? Nhìn thấy các bạn nhìn thấy chỗ này của tôi chưa? Nhìn chỗ này sáng chưa? Rồi. Có những trường hợp thứ hai là ví dụ nếu tôi chọn vào đây là sáng, tôi không có dùng cái này nữa. Tôi có thể được quyền ép cả hai này thành một và tôi chọn vào hòa trộn làm gì? Ctrl E như này được không ạ? Nhìn thấy chưa? Tôi ấn vào Ctrl G, sau đó thì làm một cái biểu tượng lên là làm sáng ảnh. Sau làm sáng ảnh thì tôi sẽ cho nó chìm cả hai bên được không ạ? Mặt nạ được không? G. Được. Kéo từ đây đến đây được không ạ? Các bạn thấy là sáng giữa chưa? Đấy nhá, đấy là một cách. Còn cái trường hợp thứ ba là tôi sẽ làm cho các bạn đó là tôi để nguyên cái màu trắng đó. Đây ạ, tôi sẽ để nguyên màu trắng này cho các bạn. Và cái màu trắng này muốn phát quang hay là không muốn phát quang hay muốn mờ đoạn nào đó thì các bạn hãy làm cho tôi được như thế này đã. Đó nhá, rồi chọn cho nó một cái màu rồi tích vào đây. Và lúc này sau đó này làm mặt nạ giúp tôi. B. Lúc này sau khi đã chọn B xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái bút B bình thường và chọn cho nó tô là nó qua được cái phần này. Tôi chọn 100%. B. Chuột phải chọn là 19. Đây 19 này. Lập ra đây mặt nạ nhá. B này, tô đây. Để nó cái chân của tôi đi, cái này là lên phía trước này. Nhìn chưa? Cái này là phía sau này, đôi giày thì các bạn có thể cho nó gậy này có thể lên phía trước này. Đấy, thì tùy theo tính chất mà các bạn cái giày trước hay giày sau để cho nó bắt mắt hơn. Cái chỗ này tôi cần cho nó mờ đi thì tôi sẽ cho nó mờ dần này. Đấy chưa? Rồi, buổi sau thì chúng ta mới làm được ra nhiều thứ được. Rồi tạm thời được nhài đã. Đó. Rồi tiếp theo, phần này của các bạn nhớ cho tôi là cái đồng chí người. Đồng chí người đang là
một cái màu 80%, tôi muốn thiên về màu xanh, thì người ta sẽ làm một cách là tôi lập ra một layer mới và cho nó một cái màu xanh y ngắn. Tôi đổ một cái màu vào cho các bạn. Đây ạ. Và đổ màu xong thì bạn hãy dùng cho tôi một giá trị đó là color, thì màu nó sẽ được nhanh. Các bạn có hiểu là tôi đang nhuốm màu nó phía trên chưa? Nhìn chưa? Và lúc này các bạn sẽ giảm nhẹ đi để nó hơi nhuốm màu, để nhuốm màu xanh này của các bạn, để nó ra được cái tông màu của các bạn mong muốn. Phần thứ hai, cái hình này của các bạn thì bạn giảm nhẹ fill cho tôi. Đó. Và lúc này sau khi làm xong thì các bạn được quyền xử lý những khu vực chữ của các bạn. Ví dụ chỗ này chữ đặt lên khó nhìn, chúng ta tích vào đây B, tô vào đây mất, được chưa? Tô ở đây chỗ này không ảnh hưởng đến bút, được chưa? Và tiếp theo chúng ta sẽ tô vào vị trí này để ăn vào phần đầu, chỉ nổi phần mặt thôi, được chưa? Rồi tiếp theo cái phần đuôi này của chúng ta sẽ phải làm sao? Nhìn này, như tôi đã nói cho các bạn biết rồi, là cái điểm này của chúng ta đặt vào đây, điểm này của chúng ta là cái này. Chúng ta được quyền làm sao? Cầm cái bàn tay chính là dịch hình này. Không cần bàn tay mà chúng ta sẽ làm mặt nạ cho nó luôn. B, tô vào đây để mất hình này đi. Tiếp theo tô vào đây, mất hình này đi, để cho nó rõ bàn tay. Và nó chỉ phát sáng từ đoạn này đến đoạn này thôi. Được chưa? Và tất nhiên là các bạn hãy bật cho tôi giá trị nên là gì? Những cái hình chấm này. Sau đó thì sẽ có những biểu tượng chấm như thế này. Đâu rồi? Tích vào đây. Thấy chưa? Các bạn có nhìn thấy hạt của chúng ta như này không? Và nhiệm vụ của chúng ta nó sẽ được cái này. Và logo muốn nổi được trên cái nền tảng này thì buộc phải sử dụng một tiêu chí. Đó là các bạn có thể ấn vào Ctrl G. Có hai logo. Sau đó khóa logo lại và dùng một cái màu tên là xanh. Đổ màu. Cho nó xuống dưới một lớp để làm gì? Chúng ta sẽ có cái biểu tượng này. Sau khi đã có được cái biểu tượng này xong thì các bạn có thể chọn lựa cho nó, một là multi là làm đậm màu, thì logo sẽ được nổi trên cái nền mà chúng ta mong muốn. Được chưa? Từ cái logo này các bạn muốn phát sáng như nào đó thì nó cũng rất là dễ dàng thôi. Ví dụ chỗ này các bạn cần phải cho nó cái mây này tôi sẽ làm sao xử lý cho nó công đoạn nữa là lại mặt nạ, lại B, lại tô vào đây để làm sao nó không bị ảnh hưởng. Là lúc này thì tôi sẽ giảm opacity xuống, tôi sẽ trích vào đây. Rồi. Đó, thì sau khi làm xong thì bạn sẽ có một cái giá trị, đó là các bạn làm về thương hiệu Gold nhá. Các bạn phóng to lên cho tôi nhìn này. Nhìn thấy chưa? Cả lớp mình nhìn cái làm chưa? Rồi đấy ạ. Hôm nay thì chúng ta đã xử lý qua nền tảng của Gold và đã có một số cái kỹ thuật liên quan áp dụng thêm bút, và chúng ta chớm với cái giá trị bút cho các bạn rồi. Và sau khi đã làm xong thì bây giờ việc còn lại của các bạn là các bạn sẽ phải làm nét cho tôi bằng cách như sau. Đó là làm nét bằng cách nào? Bước số 1 sau khi làm xong là các bạn sẽ phải chụp cho tôi hoặc là chọn cho tôi một cái gradient nha. Nhìn này, tích thẳng vào cái lớp trên cùng và chọn cho tôi một cái lớp gradient. Và sau khi lớp gradient xong thì bạn tích vào đây cho tôi, thì cái gradient này phải là màu đậm, bởi vì tông của chúng ta đang là dùng màu xanh đậm. Tiếp theo phần thứ hai của các bạn là không dùng này nữa mà phải dùng gradient để nó sẽ làm sao? Tâm sáng nó sẽ này nha. Bạn đảo ngược giúp tôi reverse thì xung quanh các góc nó sẽ tối đi. Cái biểu tượng scale này nó giá trị là to nhỏ, các bạn có thể đẩy lên to này, nhìn chưa? Đấy, ví dụ nha. Và sau khi làm xong thì bạn chỉ cần hòa trộn cho tôi một multi là làm đậm màu này. Các bạn sẽ nhìn thấy xung quanh sẽ đậm. Nhưng trong trường hợp này tôi hay chọn là soft line và overlay. Nhìn chưa? Soft line. Sau khi đã soft line xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là cái này nó khá là đậm này. Các bạn có thể giảm cái phi này đi để nhìn sao nó tương đồng. Được chưa? Đấy nhá. Đấy là một kiểu. Phần thứ hai, cái bầu trời này lúc này cái gradient ở chỗ này tôi sẽ phải cần làm cho nó một tí sáng ở phần phía trên. Nên buộc tôi sẽ chơi một cái trò như sau, tôi sẽ làm ra một cái layer nữa là layer về level. Và sau khi đã có level xong thì bạn hãy chọn cho tôi một giá trị đó là về bóng sáng. Bóng sáng của chúng ta là dùng hòa trộn làm sáng ảnh. Nhìn chưa? Và sau khi làm sáng ảnh xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái mặt nạ là Ctrl Y. Ctrl Y được rồi thì bắt đầu mới dùng bút B. Nhớ nhá, dùng bút B lúc này thì nó sẽ có giá trị là tôi sẽ X là màu trắng này, tôi sẽ tô này. Tô vào đâu thì sáng đấy, ví dụ như bạn muốn là sáng từ bên này thì ok, tô từ bên này.
Nhìn chưa? Đó, đấy ánh nắng của chúng ta chiếu thôi. Và bên này thì chúng ta cần tối này, các bạn nhìn này, trước sau này. Rồi cũng tương tự như vậy, chúng ta cũng có một cái nền tảng nữa là chúng ta lại lập ra một layer mới và chúng ta được quyền nhấn nhá sáng level tiếp theo lần thứ hai. Và cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái lệnh đó là multi, là làm đậm màu. Với cái cách làm đậm màu như này thì các bạn sẽ nhìn thấy chiều sâu của chúng ta rất là tốt. Nhưng lúc này chúng ta lại dùng mặt nạ lại Ctrl Y tiếp một lần nữa. Và cái này thì các bạn hãy dùng bút B cho tôi, bút B bằng 28 màu trắng, bạn tô vào đến đâu thì hình sẽ bên này sẽ tối đến đấy. Các bạn nhìn này, tôi sẽ tô đến đây. Tôi sẽ tự tạo ra độ đậm cho chính chúng tôi. Được chưa? Và lúc này thì các bạn sẽ tăng cái này lên để đầu tô tiếp vào chỗ này là quần này. Để ánh nắng chiếu vào này, chỗ này là có dày này, đậm hơn này. Được chưa? Rồi tôi tô vào chỗ này, tôi tô này để cho nó đậm hơn, da thịt nó. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi chỗ này tôi cho tí đậm vào đây, tại vì thiếu đậm nó rất là quan trọng. Bên này thì là sáng thì tôi lại cầm tôi nháy sáng vào đây, tôi nhé sáng vào đây một tí nữa để tôi đẩy sáng bên này để ánh sáng chiếu vào. Chỗ này tôi sẽ cần nhé sáng một tí, chỗ này tôi cần nhé sáng một tí. Đó, số này kéo vào đây, đầu gối thì phải bắt sáng lên một tí. Ok. Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi tiếp theo. Nhớ một điều rằng là cái chữ của chúng ta, chữ gold này, các bạn sẽ phải chọn cho tôi là một cái lệnh đó là chữ gold. Và cái này thì các bạn có thể thử hai phương án, một là làm bằng màu vàng. Màu vàng này cẩn thận là không bị chua nhé, các bạn nhớ chuột phải chọn vào blending option này. Trong phần blending option thì nó có một cái lệnh cho các bạn, đó là lệnh là gradient overlay. Trong phần gradient overlay này các bạn được quyền chọn cho tôi một giá trị nào, tích vào đây, hãy chọn cho nó một cái màu tên là nâu. Tiếp theo bạn tích vào đây cho tôi một cái nữa là màu tên là vàng. Và cứ như thế này thì các bạn sẽ thay đổi cho tôi các thuộc tính thôi. Ví dụ nhá, nhìn thấy chưa? Chữ gold của chúng ta đặt vào đây. Được chưa? Cái này của chúng ta là đặt vào vàng đây, tích vào đây chúng ta sẽ chọn là vàng trắng. Nhá, đậm này, nhìn chưa? Lúc này các bạn sẽ chọn vào đây màu vàng, tích vào giữa đây nó sẽ sáng này. Rồi, các bạn sẽ tích vào đây. Rồi, cái này thì các bạn sẽ chọn sáng cho tôi. Và lúc này, sau khi đã lựa chọn xong thì bạn sẽ kéo xuống. Chỗ này thì chưa tươi lắm thì chúng ta có thể đẩy chính xác lên nha. Đấy. Sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn đã có một cái vàng gold. Và sau khi đã vàng gold thì bạn sẽ được cái biểu tượng vàng bên trái của các bạn nha. Lúc này như hôm trước tôi đã dạy cho các bạn chiêu thức là inner ground, là bóng bên trong, các bạn tích vào đây cho tôi. Thì cái bóng lúc này bạn hãy chọn cho tôi một cái màu trắng. Nhìn thấy chữ chưa? Và sau khi đã chọn chữ màu trắng xong thì tôi chọn bóng ở giữa này, size nó có thể lớn hơn một tí này. Được chưa? Và các bạn có thể chọn 100% để nó phát sáng cho tôi. Được chưa? Chữ của tôi này nhỉ, lớn ok. Chữ này các bạn có thể được quyền chọn là cho lên trên tất cả để nó không ảnh hưởng đến cái hình gì của các bạn, nhìn thấy chưa? Thì lúc này sau khi đã có cái hình này xong, các bạn nhớ nhé, tôi đã chọn xong cái này rồi. Tôi có thể copy toàn bộ hiệu ứng này nháy sang 100% cho các bạn bằng cách như sau. Chuột phải chọn vào chữ gold. Chọn vào biểu tượng là copy layer style. Sau đó chuột phải chọn vào cái chữ 100%. Và lúc này chúng ta sẽ chuột phải chọn vào paste layer style. Nghe xong. Chúng ta sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đã được xử lý. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo, F. Và lúc này sau khi ép xong một lần nữa thì các bạn sẽ nhìn thấy full toàn bộ màn hình. Thì cái này đây là chính là một cái standee cho một cái thiết kế của các bạn. Và tất nhiên nó đầy đủ các tính chất và liên quan đến thương mại chưa thì chưa, nhưng ít nhất nó sẽ bắt đầu chúng ta khởi nguồn cho việc là cái này có thể áp dụng cho background, cho mỹ phẩm được không? Cái này có thể background cho thể thao được không? Cái này có thể background cho sân golf được không? Tất nhiên cái goal của chúng ta nó không liên quan đến những cái chấm như kia đâu. Nhưng hôm nay tôi nói cho các bạn để các bạn có thể áp dụng vào với giá trị F5. Hãy để ý đoạn F5 cho tôi. Ok, mọi người hiểu cái này chứ nhỉ? Được rồi. Alo, nhìn này chưa? Rồi ạ. Thì hôm nay chúng ta học được cái này để nâng cấp tất cả những cái phiên bản của từ bài 1 đến bài bây giờ. Các bạn có thể đá thêm một ít mặt nạ, các bạn có thể đá thêm bút cho tôi, các bạn có thể blending option cho tôi, các bạn có thể thêm những giá trị về hình chuyển màu cho tôi. Tất nhiên những đến phần sau nữa thì tôi sẽ nâng cấp cho bạn làm ánh sáng. Nhưng mà hôm nay với những cái cách như này thì các bạn đã thấy là chúng ta đã làm được ra rất nhiều thứ. Ví dụ có thể thiết kế standee. Nhìn chưa? Cái này có thể thiên về standee này. Nhìn chưa? Alo?
Ép nhá. Nào, sau khi đã làm xong thì chúng ta có thể thử một vài cái phương án màu. Màu chúng ta thử rất nhiều phương án nhé. Các bạn nhìn này. Thử phương án màu là gì? Đây. Có nhiều người bảo là thầy ơi em muốn thử phương án màu thì có thể làm được không? Đây. Nhìn nhá. Chúng ta có thể sổ xuống và chúng ta được quyền chọn lựa cho nó là Channel Mixer. Channel Mixer là trộn màu. Và trộn màu này nó sẽ dùng cái màu gốc của các bạn. Đó là cái gì? Đấy nhá. Nó sẽ có hai màu là màu xanh và màu green. Thì màu green các bạn kéo ở đây. Kéo ở đây thì vàng sẽ tăng lên. Green đối nghịch với màu hồng. Và cầm cái xanh này đối nghịch với màu vàng của các bạn. Các bạn có nhìn thấy cái poster chúng ta khá là cổ điển không? Nhìn chưa? Phong cách này là màu của phim này. Alo? Alo, alo. Cả nhà mình nhìn cái này chưa? Đấy nhá. Rồi. Phần thứ hai, các bạn có thể reset được lại quay giá trị như sau. Các bạn có thể tích vào đây reset lại. Chúng ta có thể chọn vào không phải green nữa mà chúng ta chọn vào blue. Thì các bạn kéo này lên cho tôi là xanh và kéo này xuống thì nó sẽ đá thêm vàng. Thì màu này các bạn nhìn thấy chưa? Alo, nhìn thấy chưa? Màu khá là đẹp. Và cái này nó sẽ khiến cho chúng ta làm ra những cái background màu rất là ảo diệu. Và chúng ta để một vài phương án để cho khách hàng có thể lựa chọn chúng ta. Chứ không nhất thiết là chúng ta phải chọn lựa. Bởi vì làm sao chúng ta phải thử gu của khách hàng. Đúng không ạ? Rồi cũng tương tự như vậy với những giá trị này thì các bạn có thể áp dụng thêm nhiều kiểu nữa khi liên quan đến phần thiết kế Stanley. Các bạn có thể ấn vào Ctrl F, tôi lưu vào đã không để mất. Rồi, tiếp theo này các bạn nhìn này, tôi sẽ chọn vào TPK. Và sau đó thì các bạn sẽ có một cái lệnh nữa là các bạn đã từng quen với giá trị là Hue Saturation. Saturation là giá trị trộn màu, là từ xanh, đỏ, tím, vàng cho các bạn. Bạn kéo lên đâu thì màu sẽ thay đổi đến đấy. Nhìn thấy chưa? Đó, nhìn thấy chưa? Có nhiều người bảo là em thích kiểu màu như thế này, màu kéo thì tự kéo nha. Đấy là kiểu tiếp theo của các bạn. Các bạn có thể lựa chọn như vậy. Rồi tiếp theo này, tôi cho các bạn xem này. Trong cái thiết kế này của chúng ta nó còn một cái nữa là Gradient Map. Gradient bình thường thì chúng ta đã có rồi, nhưng Gradient Map này cực kỳ hay. Có nghĩa là khi tích vào đây, cái này được quyền áp dụng cho bạn một cái lệnh như sau. Ví dụ, chúng ta chọn vào Basic. Sau khi tôi chọn Basic xong thì các bạn nhìn này, ở đây nó có một cái lệnh cho các bạn. Đây ạ, Lacy. Tiếp theo tích vào đây. Đây là một cái màu khá là cổ điển. Các bạn có nhìn thấy cái màu này chưa nhỉ? Alo. Alo, alo. Thấy rồi ạ. Cái màu này các bạn biết lấy ở đâu không? Thì tôi chỉ cho các bạn luôn nhá. Windows này. Chọn vào biểu tượng Gradient này. Gradient đây, chính chưa? Và sau khi đã có Gradient này xong thì bạn tích vào biểu tượng 3 gạch ngang này. Nó có biểu tượng. Nhìn thấy cái này chưa? Cả lớp mình nhìn cái này chưa nhỉ? Thấy rồi. Sau khi có cái này xong thì các bạn vào Gradient nó mới có được. Ví dụ Gradient Map. Nhìn chưa? Gradient Map của tôi nó sẽ được như này. Đây ạ. Có nhiều bạn bảo là thầy ơi em làm sao để lấy được cái Gradient này, thì các bạn nhớ nhá. Nhìn này, sổ xuống. Nhìn chỗ này chưa? Nhìn vào cái Basic chỗ này chưa? Nó mới có cái này. Tất nhiên mình có thể tự tạo được, chứ không nhất thiết phải có cái này. Nhưng tốt nhất tôi khuyên các bạn nên tự tạo. Và tự tạo như này, sau này bạn ấn OK cho tôi, nhìn lên chỗ này chưa? Bạn hãy chọn cho nó một giá trị cực kỳ sắc nét bằng cách nhá. Đây là màu tím này. Tại sao xanh tím này đối nghịch với màu vàng? Bởi vì đây là hai màu đối nghịch. Và khi màu đối nghịch mà chúng ta dùng hòa trộn như sau. Một, bạn chọn hòa trộn Shortline cho tôi. Thì màu đậm sẽ đậm thêm một đậm nữa là các bạn nhìn này, trước sau này. Các bạn có nhìn thấy độ đậm chưa? Có thấy sắc nét không? Nhìn thấy sắc nét chưa? Có nhìn thấy sắc nét không ạ? Chỗ đậm cần đậm, chỗ sáng cần sáng. Đúng chưa? Rồi. Nhưng mà có nhiều người bảo là em muốn cái phần đậm này nó không thể hiện mà nó phải như cũ thì có được không? Thì nhìn này, có thể mặt nạ được không? Có thể dùng bút bê được không ạ? Và cái bút bê này thì các bạn nhớ cho tôi là phải là bút bê màu đen. Đúng rồi. Và màu đen tô thì phải từ tốn để cho nó mất dần nhá, chứ đừng phát là mất ngay. Đây, tôi nhảy ra, nó vẫn là màu xanh. Các bạn có nhìn thấy tô vẫn là màu xanh không? Chỉ cái đồ hạt nít nó nhỏ nhỏ một chút. Có nhìn thấy đoạn này không? Nhưng nó đẹp hơn hẳn so với cái phiên bản cũ. Các bạn có thấy nó độ sâu nó sâu chưa? Alo? Dạ có. Đấy nhá, đây là một kiểu nha. Rồi, phương thức thứ hai là gì? Bạn vẫn là cái này. Tôi lại chọn vào Gradient Map cho bạn lần thứ hai. Tôi vẫn chọn cái đấy. Tôi vẫn chọn cái đấy nhá.
Tôi cho các bạn xem kiểu chúng ta có thể được áp dụng rất nhiều kiểu. Cái này nhớ là không phải áp dụng cho poster đâu, mà có thể áp dụng cho những cái ảnh mà các bạn thích. Đây, có phải là như này không? Vẫn là cái đấy đúng không? Nhưng lúc này tôi không dùng hòa trộn nữa, tôi giảm cái phin xuống. Nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy là giảm phin xuống thì nó tổng quan chung nó sẽ bị ám toàn bộ màu xanh không ạ? Nhìn thấy ám màu xanh chưa, trước sau này. Phong cách này là một loại phong cách này, cổ điển này. Còn nếu mà các bạn chọn vào đây cho tôi sẽ bỏ cái này đi. Tôi bật cái này lên này, màu đẹp chưa? Đấy nhá. Hiểu đoạn này chưa nhỉ? Alo? Có. Rồi, tiếp theo nhá. Nhìn này, đoạn này là hơi thiên về chỉnh màu tí. Các bạn có thể chọn vào đây và bạn chọn cho tôi một cái thuộc tính rất là hay. Đó là Carbon. Carbon thì ai biết rồi. Nó sẽ sinh ra cho tôi là cái màu đây là màu trung gian. Còn cái màu này là màu tối, khu vực tối, và cái này là khu vực sáng. Thì các bạn nhìn này, khu vực tối. Khu vực tối muốn tạo ra tương phản thì thiên về màu xanh. Màu xanh nha, nhìn màu xanh chưa? Màu xanh đậm hơn này, nhìn trước sau này. Đó. Rồi, phần thứ hai chúng ta sẽ chọn vào trung gian. Trung gian thì bạn có thể cho da nó ấm lên. Tiếp theo này, bạn sẽ chọn cho tôi vùng ánh sáng. Ánh sáng là đậm thì là màu xanh dương, thì tương phản với nó là màu vàng, nên các bạn có thể đẩy sang vàng giúp tôi. Nhìn thấy chưa? Đây là quên mất shadow của chúng ta đang là xanh dương nha. Tiếp theo chúng ta chọn vào highlight là vùng sáng đấy. Vùng sáng này thì tôi đẩy vàng cho các bạn. Mọi người nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta được quyền chọn cho nó và được quyền giảm phin lên bao nhiêu % để nó bớt cái này đi một tí. Nhìn chưa? Ở trước sau này. Đó, các bạn nhìn không? Độ đậm sẽ đậm hơn một độ. Còn nếu không thích thì bạn buông nó ra. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái poster của chúng ta trông đã khác hẳn rồi. Cũng là một tiêu chí đấy. Nhìn thấy chưa? Nhìn cái poster chưa? Ok? Các bạn có nhìn thấy ổn không ạ? Alo? Nhớ bài hôm nay tăng sắc độ chưa? Hello. Xem kỹ lại phần này thì chúng ta mới làm được nhá. F này. Ctrl Z lại. Cái goal của chúng ta vứt đâu rồi không biết. Ctrl Z lại, nhìn chưa? Đấy nhá, rồi ok, Ctrl Z lại. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây và không biết cái chữ goal tôi vứt đi đâu ấy. Không biết là cái mắt của chúng ta sẽ kéo đâu. Đây, có khi là cái này. Ngoài cái này. Không sao cả, thực ra cái này nó làm rất là nhanh thôi. Chúng ta sẽ bỏ cái thuộc tính này. Chữ goal của chúng ta biến mất. Chúng ta chọn 100 sang bên này, kéo sang bên này. Ok, như vậy đã, để chúng ta hiểu được bản chất đã nhá. Hiểu cái này chưa? Alo. Chuột phải. Mất cái chữ đây rồi, chắc là xóa đi rồi. Ok, thì sau khi mà các bạn đã hiểu được thuộc tính và các bạn hòa trộn bằng gradient map nhá. Các bạn nhìn nhá, chúng ta chọn vào đây. Cái chữ của chúng ta đâu rồi? Chúng ta tắt bỏ cái này đi, Tắt bỏ cái này đây. Chúng ta sẽ chọn vào cái chữ này, chúng ta copy lại nhá. Ctrl C này. Sau đó thì tôi sang bên này, Ctrl V này. Sau khi Ctrl V xong tôi ấn vào Ctrl T và tôi phóng to này. Sau đó thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng cái hình này của chúng ta đủ lớn rồi thì chúng ta chỉ phải chuột phải chọn vào copy style này. Thì nhanh nhá. Bởi vì chúng ta copy rồi mà. Và sau đó thì các bạn hãy chọn cho tôi cái gradient map này. Sau khi đã có gradient map thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái thuộc tính ở phần phía dưới này. Đúng nhảy chưa? Thực ra mình hiểu cách thì mình xử lý rất là nhanh. Sau khi làm xong thì bạn chỉ cần chọn cho tôi hòa trộn đó là short line. Được chưa? Với cái short line này màu đã đẹp rồi thì chúng ta chỉ cần chọn vào mặt nạ B. Bút B này của chúng ta là màu đen. Và chúng ta từ tốn ở phần dưới này chúng ta sẽ nộ hình như cũ. Đây tôi chỉ nộ cái phần này thôi. Đó. Các bạn nhìn thấy không? Tôi tích vào đây. Tôi tích vào đây. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy trước sau này. Đó. Và lúc này chúng ta sẽ xem lại cái bản thiết kế của chúng ta cuối cùng là như này. Phóng to. Thu nhỏ.
Là đi từ trên này. Hôm nay có mây, là bút mây này. Có người cắt ra này. Có bút này, có gôn này. Nhìn chưa? Ok, cả lớp mình xem phần này chưa? Dạ rồi ạ. Rồi, qua cái bài này về nhà các bạn sẽ luyện lại cái bài này giúp tôi. Tất nhiên tư liệu thì tôi đã gửi cho các bạn rồi. Nếu các bạn nào cần nữa thì tôi sẽ gửi lại. Ok, bút thì tôi đã gửi cho các bạn rồi nha. Bạn nào mà chưa có bút thì bạn có thể inbox lại về cái Zalo cho tôi thì tôi gửi lại cái bút cho các bạn. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Ok, bài hôm nay tôi đã hướng dẫn cho các bạn về thiết kế một cái standee liên quan đến thiết kế cho một thương hiệu gold của chúng ta rồi. Và chúng ta đã có những cái hiệu ứng được đắp từ bài trước. Và hôm nay có nền tảng là chúng ta vẽ cong như thế nào. Các bạn có thể thử luyện nha. Tôi sẽ tắt bỏ đây là nội dung để chúng ta làm thiết kế này. Được chưa? Ok, và lúc này chúng ta ấn vào Ctrl Shift S và chúng ta sẽ lưu nó thành một cái phiên bản mới. Và phiên bản này chính là ảnh. Các bạn sẽ chọn vào G, Enter và chúng ta sẽ chọn vào đây. Được chưa? Stop nha. Thầy ơi. Rồi, nói đi. Xíu nữa thầy có render cái video này rồi gửi lên nhóm lại không thầy? Thế không gửi thì làm sao làm được? Hôm nay dạy mà lại không vậy thì làm sao các bạn nhớ được? Hôm nay tôi đắp cái này cho các bạn thêm không mà. Hiểu cái này chưa? Dạ. Các bạn có thấy là những cái bài trước của chúng ta làm ra ánh sáng rồi, nhưng mà bây giờ có bút. Hôm trước có nhớ là những cái hình chấm chúng ta phải đi kiếm một cái ảnh không? Chúng ta hòa trộn không? Thì hôm nay chúng ta có thể tự vẩy ra những cái bút của chúng ta không? Các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ rồi. Ok, nhớ nha, làm kỹ nhá. Này, chúng ta sẽ chọn là biểu tượng layer 6. Chúng ta sẽ giảm tải cái này đi, mây này bớt này. Được chưa? Chuột phải chọn là không phải layer 6 là layer số 4 chẳng hạn như này thì các bạn sẽ nhìn lên đây là mây. Mây này chúng ta sẽ giảm bớt thì đấy. Nếu mà nó bị không rõ thì chúng ta có thể tự điều tiết lại nha. Rồi, Ctrl S lại. Bài hôm nay tôi xin dừng ở đây. Nếu có ai có ý kiến thì inbox trực tiếp cho mình qua Zalo để mình hướng dẫn cho các bạn. Còn việc còn lại bây giờ thì mình sẽ gửi tư liệu này cho các bạn. Được chưa? Để các bạn lấy tư liệu này các bạn đắp vào cái bài từ bài 1, bài 2, bài 3. Và tất nhiên đừng bao giờ quên làm việc theo hệ thống trong cái nhóm đáng chú ý. Các bạn nhớ cái giáo trình trong đáng chú ý chưa nhỉ? Dạ rồi ạ. Và nhớ một điều rằng là sau khi mà chúng ta luyện tập khoảng 1 đến 2 tuần nữa thì các bạn sẽ dừng lại. Có nghĩa là 1-2 tuần nữa thì các bạn sẽ dừng lại, các bạn làm bài tập về tôi cung cấp tư liệu cho các bạn luyện nhá, phải có bút các thứ ngon lành cành đào. Và những cái bạn nào mà không làm bài hoặc là không tham gia cái này thì các bạn sẽ đi qua lớp sau. Lớp sau bạn sẽ học lại qua lớp sau từ bài 1, bài 2, bài 3, bài 4, bài 5, bài 6, bài 7, bài 8, bài 9, 10. Ok, còn những các bạn nào làm bài thường xuyên tôi sẽ nhặt tất cả các bạn đó sang một bên và chúng ta nâng cấp phiên bản tiếp theo. Các bạn hiểu ý tôi chưa nhỉ? Dạ có ạ. Nhớ nhá, và cái này các bạn sẽ làm để xây dựng hồ sơ xin việc cho các bạn thì ít nhất các bạn phải thiết kế bắt mắt. Các bạn phải làm đẹp, các bạn phải làm thật sự là bắt mắt lung linh thì người ta mới chấp nhận được cho các bạn nha. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ dừng cái vấn đề về chia sẻ màn hình. Bye bye và hẹn gặp lại các bạn. Các bạn còn thể nào ý kiến nữa không nhỉ? Alo cả nhà ơi. Dạ không, em cho thầy ạ. Dạ không ạ, cảm ơn thầy ạ. Nhớ nhá, hãy xem và xem kỹ cho tôi. Ví dụ những cái bạn trước tôi đã nói kỹ rồi. Ok nhá. Rồi, chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Bye bye. Chào thầy ạ. Dạ vâng, chào thầy ạ.